Vâng, đây là tôi 31 tuổi trước khi tham gia Herbalife. Thì tôi thừa cân và sức khỏe không có tốt các bạn, có cuộc sống không có lành mạnh. Và lúc đó thì rất là chật vật và cũng không có định hướng gì cả trong cuộc sống. Vâng, và sau đó thì có một bạn đã giới thiệu tôi đến với Herbalife. Và vâng, cho tôi slide tiếp theo ạ. Và tôi hiện nay đã kinh doanh Herbalife được 29 năm rồi ạ. Lúc trước thì tôi là một người làm cái nghề thiết kế các cái túi xách, và tôi cũng có tập tành kinh doanh riêng, có một cái công ty thiết kế và bán các cái giỏ xách cho phụ nữ ạ. Và lúc đó thì không có được một cái cuộc sống lành mạnh và cũng không có một cái định hướng gì cho tương lai. Và cũng có tập tành kinh doanh rồi, nhưng mà không có một cái cuộc sống cân bằng. Tôi thì trong năm 2025 vừa rồi cũng muốn chia sẻ với các anh chị, thì qua 20 mấy năm kinh doanh Herbalife thì năm vừa rồi là một năm rất là thành công của tôi. Tôi đạt chuẩn Premier League và tổng cộng là tôi đã hoàn thành 40+8. Và trong cái chương trình mà khách hàng phải ưu tiên của Hồng Kông đó, thì tôi cũng đã hoàn thành cái thử thách 21+2 để mà phát triển cái phần bán lẻ trong việc kinh doanh của tôi. Vẫn tiếp tục chăm sóc những cái khách hàng thân thiết. Và tôi cũng được xếp hạng trong các thành viên đạt chuẩn chương trình ngoại hạng Herbalife toàn cầu. Thì tôi đã được thấy cái tên mình trên cái bảng xếp hạng, và tôi đứng thứ 16 trên toàn cầu về cái thành tích đạt chuẩn của chương trình ngoại hạng. Vâng, và đây là lúc mà cái giây phút mà tôi thấy được cái tên mình trên cái bảng này, và rất là xúc động, mà thật sự rất là xúc động. À, Tôi quyết định là kiếm được 10.2 trong 10+2 tháng 1 năm 2026, và tôi là số 4 ở trên thế giới và số 1 ở Hồng Kông về việc đạt chuẩn chương trình này. Tôi nghĩ là đây là một cuộc chơi rất là thú vị. Hoạt động kinh doanh của tôi thì là rất là vui, và nó truyền động lực cho chúng tôi rất là nhiều. Và tôi muốn mời các bạn, tôi mong là các bạn cũng sẽ tự vận động bản thân mình cũng là đội nhóm của mình để đạt được kết quả tốt hơn. Xin mời slide tiếp theo ạ. Và ngoài ra, hiện nay tôi đã hoàn thành 13+3 13 thành viên và 3 giám sát viên, bởi vì là nhờ có chương trình HPL và nhờ chương trình này tôi đã trở nên hiệu quả hơn và hoạt động tích cực hơn. Các bạn nhìn hình ảnh của tôi. Đây là các cái chương trình mà chúng tôi kiếm khách hàng thành viên tiềm năng ở các cái cửa hàng, các cái nơi trốn khác nhau để chúng tôi giới thiệu về cơ hội kinh doanh Herbalife. Chúng tôi làm rất là nhiều thông qua chương trình HPL này, và hoạt động của đội nhóm trở nên rất là sôi động. Xin mời slide tiếp theo. Và bây giờ tôi xin được mong và mời và rất là muốn vận động các bạn là sẽ hoàn thành 10+2, giống như tôi đã làm. Chương trình DDM xoay quanh 4 trụ cột khác nhau, và 4 trụ cột khác nhau này sẽ giúp hoạt động kinh doanh của chúng ta dựa trên tư duy, dựa trên bộ kỹ năng, dựa trên chiến lược, hệ thống hỗ trợ, tinh thần lãnh đạo và hành động. Tất cả các cái trụ cột này sẽ giúp chúng ta cải thiện kết quả kinh doanh. Xin mời slide tiếp theo.
Và trong chương trình DDM thì tôi nghĩ là điều rất là quan trọng, một phần rất là quan trọng đó là trách nhiệm giải trình hay là các cái nhóm những người bạn cùng tiến đó. Vậy thì là các cái nhóm những người bạn cùng tiến này là gì? Đây là những nhóm làm việc rất là quan trọng bởi vì là chúng ta hỗ trợ lẫn nhau giữa các thành viên ngang hàng với nhau. Xin mời slide tiếp theo. Và chúng ta hỗ trợ lẫn nhau này, chúng ta tương trợ nhau, chúng ta làm việc cùng với nhau, chúng ta có thể đặt mục tiêu cùng với nhau. Và các nhóm, những người bạn cùng tiến này đã giúp tôi đạt được kết quả như bây giờ đấy các bạn ạ. Xin mời slide tiếp theo. Vâng ạ, đây là bảng kiểm của các hoạt động của nhóm những người bạn cùng tiến. Chúng tôi có những hoạt động rất là sôi động để hỗ trợ nhau, học hỏi lẫn nhau, chia sẻ với nhau, tương trợ nhau và động viên lẫn nhau. Nếu mà các bạn ở trong những cái nhóm này ấy, thì là các bạn phải chia sẻ mục tiêu của mình với các cái thành viên khác ở trong nhóm. Và tôi biết chắc là các bạn, đặc biệt là những bạn đội trưởng ấy, thì là chúng ta sẽ học hỏi được nhiều hơn, chúng ta sẽ tìm được những cái nguồn động lực và những nguồn cảm hứng ở đó. Vậy thì các bạn hãy nhớ tham gia những cái cuộc họp, những cái sự kiện thường kỳ của các cái nhóm này nhé, để chúng ta có được lợi ích và có được giá trị từ các cái nhóm này. Và chúng ta là thành viên của Herbalife và chúng ta đều là những người hoạt động trong cùng một ngành, nên là việc tham gia vào những cái nhóm này rất là có ích lợi cho tất cả chúng ta. Và ngày hôm nay là chương trình DDM Mastermind phát triển kim cương, thì tôi nghĩ là đây là lúc mà chúng ta ngồi lại để điểm lại những bài học mà chúng ta đã rút ra từ đợt 1 của chương trình DDM này, và chúng ta xem là chúng ta đã có những cái kết quả gì rồi. Đây là cái cẩm nang để chúng ta nhìn lại, điểm lại tình hình, những sự phát triển về mặt cá nhân, về mặt đội nhóm mà chúng ta có được trong thời gian qua. Và tôi học được rất là nhiều từ các cái chương trình huấn luyện trước đây, bởi vì là bản thân tôi, đội nhóm của tôi, chúng tôi đã sẵn sàng để có những cái đột phá mới từ những cái trụ cột DDM này, và mong là các bạn cũng thế. Và ngay hiện nay, một trong các cái mục tiêu của tôi đến cuối năm nay đều là xoay quanh chương trình này, để từ đấy có thể là phát triển hơn nữa hệ thống, tăng trưởng hơn nữa những điểm số cũng như là vị trí của đội nhóm của mình cũng như là mình. Các bạn cũng cần làm việc với người bảo trợ tuyến trên của mình. Các bạn cần phải xác định xem là những cái lợi ích là gì, để từ đó có thể tăng cường các cái lợi ích đó và lan tỏa đến nhiều người hơn trong đội nhóm. Và ngoài ra, kết quả của chúng ta, cái việc mà chúng ta tận dụng các cái nguồn lực, các cái hệ thống hỗ trợ cũng rất là quan trọng. Vì vậy nên là chúng ta đầu tiên là tập trung vào mình này, và thứ hai này, chúng ta có thể hôm nay là chuyển sang phần 2 của DDM rồi. Chúng ta đã phát triển bản thân trong thời gian từ đầu đến giờ, bây giờ chúng ta chuyển sang phần 2 ngày hôm nay, sẵn sàng học hỏi những điều mới để mang về cho đội nhóm. Và hôm nay thì Eric Worre cũng sẽ giúp chúng ta xây dựng một cái kế hoạch 12 tháng có thể triển khai thành hành động ngay lập tức. Vậy thì không chờ lâu hơn nữa, chúng ta hãy chào mừng huấn luyện của huấn luyện viên của chúng ta, giảng viên của chúng ta và cố vấn chiến lược của chúng ta, Eric Worre. Xin mời anh. Xin cảm ơn, xin chào tất cả các bạn. Hy vọng là các bạn đều khỏe. Rất là vui được gặp các bạn, rất là vui được kết nối với các bạn. Và tôi rất là vui được chia sẻ một số ý tưởng với các bạn ngày hôm nay, làm thế nào để chúng ta hoạt động kinh doanh tốt hơn. Nếu mà được ấy, thì là nhờ các bạn bật camera lên để chúng ta nhìn thấy nhau, tương tác với nhau. Tôi cũng rất là muốn nhìn các gương mặt dễ thương của các bạn để chúng ta có thể tương tác với nhau, để cho phiên này sôi động hơn. Nếu các bạn nhìn thấy tôi và nghe thấy tôi thì viết số 1 trên cửa sổ trò chuyện giúp, để tôi biết rằng là các bạn đều nghe thấy và nhìn thấy tôi, mọi thứ đều ổn cả. Các bạn nhìn thấy tôi, nghe thấy tôi đúng không ạ? Rất là tuyệt vời ạ. Rất là vui được gặp các bạn và tôi đã rất là nhớ các bạn. Tôi rất là vui về phần còn lại của năm 2026 của chúng ta. Tôi rất là vui và hứng thú với thị trường châu Á Thái Bình Dương APEC. Cá nhân tôi tin tưởng rằng tôi sẽ chia sẻ với các bạn những gì mà cá nhân tôi tin tưởng nhé. Đó là thị trường APEC của chúng ta đang đứng trước cơ hội tăng trưởng nhanh hơn so với bất kể một khu vực nào trên toàn thế giới. Đối với Herbalife, tôi nghĩ là châu Á Thái Bình Dương của chúng ta có thể trở thành số 1
Nếu mà các bạn đồng ý rằng là APEC có thể trở thành số 1, thị trường số 1 về mặt tăng trưởng thì các bạn viết số 7 lên cửa sổ trò chuyện nhé. Nếu mà các bạn đồng ý là chúng ta sẽ trở thành thị trường số 1, khu vực số 1 trên thế giới thì chúng ta viết số 7 lên cửa sổ trò chuyện. Bản thân tôi tin tưởng là chúng ta có thể làm được. Và tôi tin rằng là tất cả các thị trường khác nhau ở APEC thì tôi xin được chúc mừng các bạn về sự tăng trưởng, về sự thành công mà các bạn có được và hy vọng là sẽ gặp lại các bạn sớm. Vậy thì là ngày hôm nay chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ dành một chút thời gian trong bàn với cẩm nang này. Cẩm nang này chúng ta chuyển sang phần 7. Từ phần 7 đến cuối của cuốn cẩm nang này, trong 40 phút tới chúng ta sẽ bàn đến phần này nhé. Và chúng ta đầu tiên là dành 30 phút để ngồi lại với nhau. Chúng ta sẽ phân nhóm theo các cái nhóm cùng nói cùng thứ tiếng để chúng ta thảo luận về các mục tiêu và các chủ đề với nhau. Và sau cùng thì chúng ta sẽ quay trở lại từ nhóm thảo luận đến phiên toàn thể và chúng ta sẽ có một phần huấn luyện và một phần hỏi đáp nữa. Nếu mà các bạn có câu hỏi thì tôi sẽ cố gắng trả lời trong phần hỏi đáp đó. Vâng, để các bạn có thể rõ hơn về những nội dung mà chúng ta bàn đến trong ngày hôm nay, chúng ta có có thời gian khoảng 1 tiếng 50 phút cho cả buổi ngày hôm nay. Đây là một cái cẩm nang rất là quan trọng. Ý tưởng ở đây đó là tìm ra xem mình đang có những nguồn lực gì, mình đang có những đội nhóm như thế nào để mình có thể phát triển được mình và đội nhóm của mình. Thì đấy mình sẽ ngồi nhìn lại cái thế mạnh của mình là gì, tài sản hiện có là gì. Vậy chúng ta sẽ chuyển sang phần 7 của cẩm nang này nhé. Tôi sẽ không hỏi cụ thể ai cả nhưng mà xin hỏi một số câu hỏi chung chung. Rất là nhiều các bạn thì có thể là đã bắt đầu rồi, thì đây có thể là phần chúng ta nhắc lại cái nội dung này để chúng ta tìm hiểu thêm những cái am hiểu sâu sắc về phần này. Câu hỏi đầu tiên ở đầu trang 7 ấy, đó là hoạt động kinh doanh của bạn ấy hiện nay đang đi lên hay là đang đi xuống hay là đang đi ngang hay là đang lúc lên lúc xuống hay đang chuyển đổi, đang quá độ. Vậy thì là nếu mà các bạn đang đi lên ấy thì là viết số 1 lên cửa sổ trò chuyện. Nếu mà đang phát triển, nếu mà đang giảm sút, đang đi xuống thì viết số 2. Nếu mà đang đi ngang á thì viết số 3. Còn nếu mà gập ghềnh lên xuống thất thường thì viết số 4 ạ. Vâng ạ, không có gì đáng ngại nhé, không có gì đáng xấu hổ các anh chị nhé. Đây chúng ta thẳng thắn nhìn lại sự thật, điểm lại những gì mình có, tình hình như thế nào để mình biết là mình nên làm gì, kế hoạch của mình sẽ là như thế nào, chiến lược sẽ là như thế nào để mình phát triển được nhanh hơn. Vâng ạ, lên, xuống, ngang, thất thường thì tương đương với các số 1, 2, 3, 4. Vậy thì là chúng ta hãy đặt ra những cái câu hỏi cho toàn hệ thống. Vậy thì các cái thị trường mà mình đang hoạt động ấy ở quốc gia của mình có mặt ở trên bao nhiêu địa bàn, trên bao nhiêu tỉnh thành ạ? Vâng, các tỉnh thành đó là gì ở trên đất nước của mình, trên thị trường của mình. Và trong nhóm này, đây là nhóm lãnh đạo rồi, tôi sẽ nói với các anh chị thế này. Tôi sẽ cho các anh chị một mục tiêu nhé mà tôi có cho thị trường Mỹ khi mà tôi xây dựng hệ thống của tôi. Tôi đã xây dựng hệ thống của tôi ở 63 quốc gia, rất là nhiều quốc gia ở APEC, ở châu Thái Bình Dương. Không phải tất cả đều ở châu Á, nhưng mà có một số quốc gia ở châu Á. Tôi có mặt ở 63 nước trên thế giới. Mục tiêu của tôi cho nước Mỹ, cho thị trường Mỹ đó là có được một đội nhóm, một hệ thống gọi là ít nhất có các giám sát viên tích cực, có các lãnh đạo giám sát viên tích cực trở lên ở 100 thành phố ở nước Mỹ. Tức là tôi sẽ có các giám sát viên tích cực ở 100 thành phố ở nước Mỹ. Đấy là mục tiêu của tôi, mục tiêu rõ ràng của tôi. Và đội nhóm của tôi á, thì chúng tôi sẽ có những cái vị trí tương đương giám sát viên tích cực trở lên ở 100 thành phố ở nước Mỹ. Các bạn có mặt ở bao nhiêu tỉnh thành? Ở các tỉnh thành đó các bạn có bao nhiêu giám sát viên tích cực? Các bạn thử điểm lại xem. Vâng, các bạn viết lên cửa sổ trò chuyện mình có mặt ở bao nhiêu thành phố mình có giám sát viên tích cực ạ? Viết lên cửa sổ trò chuyện. Mình có giám sát viên tích cực ở bao nhiêu tỉnh thành? 1, 2, 3, 4, 5. Bao nhiêu ạ? 2, 0, 8 ạ. Vâng ạ, thường ạ, tôi sẽ nhờ các bạn nghĩ về câu hỏi này nhé. Mình nên có giám sát viên ở bao nhiêu tỉnh thành? Mình cần phải có giám sát viên ở bao nhiêu tỉnh thành để mình có thể phát triển được hệ thống của mình, và mình cần phải đề ra cái mục tiêu gì.
number. 47, fantastic. 21, amazing. So the first Vâng, question is câu hỏi đầu tiên là the domestic markets I currently thị operate. trường nội địa mà tôi đang hoạt động. Yes, I know there's somebody talking. Vâng ạ, tôi biết là vừa rồi có một số phiên dịch nói lẫn vào kênh tiếng Anh, We heard the nên là same các bạn on phiên our dịch side. tiếng khác là gặp So trục trặc một chút. I'm sure they're Các anh chị và working các on bạn thông cảm. Bây giờ các bạn phiên dịch nhớ ở đúng kênh nhé. it. So I want you to think about this in terms of Tôi we muốn have các bạn now nghĩ về điều and này. what should Hiện nay we mình have. có bao nhiêu này và mình I cần shot phải a có bao goal. nhiêu. I never got to 100. Tôi đề ra mục tiêu là 100. Có giám sát viên tích cực ở 100 thành phố. Was Tôi phải làm được 80. đạt được cái mục tiêu đó. Hiện nay tôi đang ở cái con số là 80, đâu đó 80. A couple Và years. mất khoảng một vài năm để xây dựng được. Very focused work to get to 80. Một vài năm làm việc rất là tập trung, After I'd already rất had a là pretty trọng large tâm. organization. Và sau đó thì tôi mới có được một hệ thống lớn. Và câu hỏi thứ hai đó là thị trường quốc tế mà tôi đang có mặt hiện nay. I'm talking Chinese. Wow. Vâng ạ, tôi đang nói vào kênh nào đấy ạ? Vâng ạ, thị trường quốc tế mà tôi đang có mặt, các bạn đang có mặt ở bao nhiêu thị trường nước ngoài? Ở ngoài quốc gia sở tại của mình có mặt ở bao nhiêu nước ạ? Mình có mặt ở bao nhiêu quốc gia? Mình có hoạt động kinh doanh, có đội nhóm ở bao nhiêu quốc gia ngoài đất nước của mình? 3, 1, 1 bao nhiêu ạ? Không ạ. Vâng ạ, tôi xin cho các bạn một mục tiêu rất là to lớn nhé. Và tôi sẽ đề ra cho các bạn một cái mục tiêu tức thời và mục tiêu lâu dài. Nếu mà Herbalife có mặt ở 95 quốc gia, thì trong một khoảng thời gian dài thì bạn cần phải có mặt ở bao nhiêu quốc gia? Cần phải có đội nhóm ở bao nhiêu quốc gia? 95 quốc gia đúng không ạ? Bởi vì chúng ta có mặt ở 95 thị trường mà. Chúng ta cần phải có đội nhóm ở tất cả các quốc gia đó, các thị trường đó. Lần gần đây tôi xây dựng thị trường, tôi xây dựng hệ thống, tôi xây dựng ở 63 quốc gia. Và tôi bắt đầu bên Mỹ và tôi chỉ bảo trợ tổng cộng được có 4 người bên ngoài nước Mỹ. Vậy thì làm thế nào tôi mở rộng ra 63 quốc gia? Tôi bắt đầu từ từ và tôi mở rộng ra, nên các bạn có thể làm tương tự. Nếu các bạn có mặt ở Việt Nam thì các bạn cần phải có mặt ở thị trường khác ở châu Thái Bình Dương. 100% chắc chắn là như vậy đúng không ạ? Tất cả những cái rào cản về mặt ngôn ngữ này kia mình vẫn có thể tìm đội nhóm được. Thì APEC nói nhiều thứ tiếng khác nhau, mình cũng phải học hỏi theo để mình có thể chuyển đổi và phát triển. Và hiện tại chắc chắn APEC có 14 thị trường đúng không ạ? 14, 15 thị trường, 14, 15 quốc gia ở APEC. Trong ngắn hạn đấy, 14 thị trường, 14 thị trường. Đấy phải là con số mà bạn đạt được. Bất kể là bạn bắt đầu ở đâu ngày hôm nay không sao cả, nhưng mà bạn phải đưa ra một cái mục tiêu là mình phải có mặt ở cả 14 thị trường APEC. Nếu mà bạn làm được từ Việt Nam, từ thị trường của mình, mà không cần phải chi tiêu nhiều, không cần phải đầu tư nhiều, bạn có thể là bắt đầu bất kể mình đang có gì mình bắt đầu từ cái đó, với một cái mục đích là phải phát triển, mục tiêu là phải phát triển ra các thị trường khác. Bạn có bao nhiêu tầng mà có ý nghĩa quan trọng với điểm số của hệ thống của mình? Bao nhiêu nhánh, bao nhiêu tầng khác nhau? Bạn có các cái giám sát viên tích cực ở đó. Bạn có bao nhiêu tầng có giám sát viên tích cực ạ? Bao nhiêu tầng, bao nhiêu nhánh, bao nhiêu tuyến mình có giám sát viên tích cực? Tức là những người mà ít nhất là có 250 điểm VP đó. Có thể là họ có 3 lần liên tiếp, được 3 lần liên tiếp. Thế nhưng mà mình có bao nhiêu nhánh, mình có giám sát viên tích cực, nhìn chung là như vậy. Có bao nhiêu ạ? 2, 0, 0, 2. Các bạn biết không, chương trình DDM này chúng tôi muốn nó trở thành cái gì ạ? Vâng ạ, các bạn muốn biết chủ đích của tôi với chương trình này không? Mong muốn của tôi với chương trình này là gì không? Mong muốn của tôi với chương trình này là tôi muốn chương trình DDM này sẽ là nhà máy sản xuất thành viên nhóm chủ tịch. Vâng ạ, các bạn tham gia vào chương trình DDM này để trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Đây sẽ là cỗ máy, đây sẽ là nhà máy sản xuất nhóm chủ tịch ạ. Vâng ạ. Các bạn đến đây để đạt thành viên nhóm chủ tịch, học hỏi ở chương trình này để thành viên nhóm chủ tịch. Nếu các bạn chưa thành viên nhóm chủ tịch thì đấy chính là chủ đích của tôi với chương trình này. Đấy là để chuẩn bị cho các bạn, trang bị cho các bạn, đưa các bạn vào một cái kế hoạch, một cái chiến lược để đạt được cái vị trí đó. Nếu mà các bạn là thành viên nhóm chủ tịch rồi á, thì là bạn cần phải phát triển bao nhiêu nhánh chủ tịch nữa.
Thì đấy là mục đích của chương trình này, Okay. cho tất cả các Now, bạn, we're được gonna không ạ? start with how many lines Và of chúng ta business. sẽ bắt So đầu that bằng starts with các nhánh, các how tuyến many đang quan trọng lines với bạn. Bạn có bao nhiêu nhánh, bao nhiêu of tuyến, bao nhiêu admin tầng, or above. mình có giám sát viên So tích cực I ở want đó. every one of you to put Nên là into tôi the muốn chat tất cả các how bạn viết many trên cửa sổ trò active chuyện cho super tôi, lines bạn you có have bao nhiêu somewhere in that line an tuyến active giám sát viên tích supervisor cực above. I see 11, trở 10, lên ạ. 10. Tôi thấy 11 này, 10, 10, xin chúc mừng các bạn. 1, 5, 1, 3, 1. What 1, should this 3. number tell you? Vâng ạ, nếu con số này nói gì với bạn ạ? Các con số này nói gì với chúng ta đây? You have work to do. Mà nó nói với chúng ta là chúng ta có Based nhiều on việc phải your làm, Herbalife đúng không ạ? goals, how many should you Tùy have? vào cái mục tiêu ở Herbalife của mình thì mình cần phải có con số này là bằng nào. Con số thì nên là lớn hơn, đúng không ạ, so với con số mình đang có. Cần phải như thế thì mới phát triển được. Và mình sẽ cố gắng thúc đẩy đội nhóm hiện nay để có nhiều kết quả hơn. Thì thay vì đó, thay vì là vắt hết công sức của họ thì mình nên đi bảo trợ những nhánh mới nữa, đúng không ạ? Đưa những nhánh mới, những tuyến mới vào trong hệ thống. Vâng ạ, chúng ta tạo ra những cái thế hệ mới. Chúng ta có thể gọi là lãnh đạo, chúng ta có thể là giám sát viên tích cực. Giám sát viên tích cực là lãnh đạo rồi, thành viên nhóm TAP, nhóm thế giới. Mình lựa chọn tên nào cũng được, mình gọi họ như thế nào cũng được. Mình gọi là, nhưng mà nhìn chung họ là lãnh đạo. Nhưng mà mình có bao nhiêu lãnh đạo trong hệ thống, trong toàn bộ hệ thống của mình? Vâng, ai thì mình cho là lãnh đạo. Trang 12, phần 2 của chương trình kiểm tra hay là kiểm toán hệ thống của tôi, đó là nhìn lại vào thế mạnh của hệ thống. Điều gì hệ thống của mình đang làm được, điều gì mình đang chưa làm được. Mình có thể đang làm rất là giỏi cái việc là vận hành nhóm dinh dưỡng đi, hoặc là mình rất là giỏi trong việc là làm trên mạng xã hội đi, rất là giỏi về các tổ chức các cái thử thách, các cái marathon giảm cân hay là đánh giá sức khỏe, hoặc là rất là giỏi trong việc là đưa người đến sự kiện, đưa đội nhóm đến sự kiện, hay là rất giỏi trong việc truyền thông, huấn luyện. Mình đang giỏi gì, mình đang làm tốt điều gì, thế mạnh của mình là gì. Câu hỏi tiếp theo, điểm yếu của hệ thống của mình là gì? Cần cải thiện những gì? Những điều gì cần làm tốt hơn? Những điều gì cần cải thiện hơn với hệ thống hiện tại? Hoặc là những người mà mình bảo trợ ấy, họ có những cái kỹ năng nào? Nếu mà hệ thống mình có những cái điểm yếu thì mình sẽ đi bảo trợ người mới, có những cái thế mạnh để bù đắp cho những cái điểm yếu đó. Giữa thế mạnh và điểm yếu của mình, ưu và nhược điểm của mình, thì mình cần phải lựa chọn một, tập trung nhiều hơn vào thế mạnh, tập trung vào việc phát huy thế mạnh. Những người mà giỏi nhất mà tôi biết, những người thành công nhất mà tôi biết, các bạn biết họ làm gì không? Họ dành toàn bộ thời gian để phát huy thế mạnh, và họ sẽ xoay trở để vượt qua những cái điểm yếu, những cái gì mà họ chưa giỏi. Họ sẽ bỏ qua và họ sẽ không xoáy vào, mà họ chỉ tập trung vào phát huy thế mạnh thôi. Thì đấy là những người giỏi họ làm. Vậy thì cái cơ cấu hệ thống của mình nó do you have? How many leaders? What's your business flow? How do things work inside of your organization? So even just answering the questions on these 2 pages is going to start to give you a picture, right? Even the questions I've asked you to put into the chat, it's starting to give you a picture. Some of you don't have enough to work with in order to be able. How many people feel like you have enough to work with? You just need to maximize them in order to be able to go President's Team. Put a 1 in the chat if you feel like you have enough to get to President's Team. You just need to add time. Put a 2 in the chat if you don't have enough to get to President's Team. 1 or 2. Okay, if you have 1, then get it done. If it's a 2, then what do we have to do? We've got to get enough involvement in order to be able to develop more people. Right? If this is going to be a President's Team factory, I want all of you to think of yourself as a future President's Team member. Tôi muốn các bạn nghĩ mình như là thành viên nhóm chủ tịch rồi. Mình cần phải bảo trợ nhiều người hơn nữa vào trong phễu, nếu mà mình cần như vậy để thành viên nhóm chủ tịch. Còn về năng lực của đội nhóm, mình có bao nhiêu thành viên giỏi thuyết trình ạ? Mình có bao nhiêu thành viên
họ có thể có được những cái bài trình bày chất lượng cao và họ giỏi nói trước công chúng để đi giới thiệu về các cái nội dung về Herbalife gặp một người một hay là gặp một nhóm hay là trực tiếp hay là trên Zoom, bất kể cái hình thức nào. Bạn có bao nhiêu người giỏi ăn nói, giỏi thuyết trình, giỏi giao tiếp ở trong hệ thống của mình thì viết lên trên cửa sổ trò chuyện giúp tôi. Có bao nhiêu ạ? 1, 2, 3, 4, 5. Mình có khoảng 1.300 người ở trên Zoom, nên là chúng ta chắc chắn là phải có người như thế, đúng không ạ? Các bạn sẽ rất là ngạc nhiên đấy. Nếu mà các bạn biết số lượng thành viên mà giỏi thuyết trình, giỏi nói trước công chúng sẽ kết nối với bạn khi mà bạn trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Và nếu mà họ phát huy cái thế mạnh đó, họ sẽ được thành chủ tịch nhanh như thế nào. Vậy thì tôi nhờ các bạn một việc nhé. Tôi muốn các bạn thấy điều này. Tôi biết là có một số các thành viên nhóm chủ tịch ở đây. Nếu mà các bạn là thành viên nhóm chủ tịch thì các bạn hãy viết chữ PT lên cửa sổ trò chuyện và tổng số các thành viên mà giỏi thuyết trình lên trên hệ thống, lên trên cửa sổ trò chuyện. Các bạn viết chữ PT và các bạn viết số lượng thành viên mà giỏi thuyết trình trong hệ thống của mình lên cửa sổ trò chuyện. PT và con số số lượng các thành viên đó viết giúp tôi. Thành viên nhóm chủ tịch đều giỏi việc này đúng không ạ? PT 8, PT 15, PT 20 cộng 25, 3, 16, 60 ạ. Mình có 60 người trong hệ thống giỏi thuyết trình ạ. Các bạn hãy nhìn vào các con số này mà xem nhé. Bạn sẽ có số lượng trung bình và số lượng càng nhỏ thì chúng ta cần phải bảo trợ nhiều hơn. 60 cộng 20. Nếu các bạn là thành viên nhóm chủ tịch và bạn chỉ có 3 người giỏi ăn nói thôi, so với một thành viên nhóm chủ tịch mà có 60 thành viên trong hệ thống giỏi ăn nói, giỏi thuyết trình thì ai sẽ có thu nhập ổn định hơn ạ? Ai sẽ có thu nhập tốt hơn trong hai người này? Chắc chắn là người mà có 60 người trong hệ thống giỏi ăn nói, giỏi thuyết trình đúng không ạ? Vậy mình cần làm gì? Mình phải mình phải xác định ra các cái nhân tố đó trong hệ thống và có một cái kế hoạch để phát triển con số này lên. Mình có bao nhiêu người giỏi huấn luyện ạ? Vâng ạ, bao nhiêu người có thể là giỏi huấn luyện ở trong hệ thống, và mình đưa ra danh sách những người như thế, và mình quan tâm đặc biệt đến những người mà giỏi thuyết trình và giỏi đi huấn luyện, giỏi kỹ năng giao tiếp. Đây là điều rất là quan trọng. Bao nhiêu người giỏi huấn luyện mình có trong hệ thống, bao nhiêu người có thể có những cái bài phát biểu chính ở các cái sự kiện, bao nhiêu người có thể thành diễn giả ở các cái sự kiện như là Extravaganza. Mình có bao nhiêu người trong hệ thống có thể làm việc đó ạ? Và là danh sách các cái thành viên giỏi thuyết trình trong hệ thống này, và sau cùng là danh sách những người mà hay đi lại và thích đi lại trong hệ thống. Câu hỏi rất là lớn, câu hỏi rất là quan trọng khác nữa. Nếu mà bạn thực sự muốn thành viên nhóm chủ tịch nhanh thì bạn phải giúp những người khác làm tương tự, và các bạn cần phải có nhiều người từ hệ thống giỏi và thích đi lại, và ít nhất là 2 ngày một tháng bên ngoài thị trường của mình, hỗ trợ một thành viên khác, các cái thành viên khác ở cho các cái tỉnh Ít nhất thành là khác, 2 ít ngày nhất là một 2 tháng lần ạ. một tháng. Họ cần phải có cái khả năng như thế. Bao nhiêu người trong hệ thống của các anh chị, bao nhiêu người trong đội nhóm của mình mà có thể đi công tác, đi ra tỉnh thành khác ít nhất là 2 lần một tháng ạ? Có mấy người nói là có 2 người, mọi người trả lời trong cái trong ô chat nha. Hai, có nhiều người nói là có 2 người đúng không ạ? Có người có 1, 5, có người có 5, 2. Vâng, các anh chị lắng nghe nè. Đây là một trong những cái chỉ số nha. Tưởng là nó nhỏ nhỏ thôi nhưng mà nó sẽ tạo khác biệt rất là lớn. Có người có tới 10, 15 đúng không ạ? Tại vì nếu mà ai mà làm bán thời gian thôi vẫn có thể là một tháng đi 2 lần đúng không ạ? Một tháng đi ra ngoại thành 2 lần, đi ra tỉnh thành khác để mà chúng ta có thể trình bày về cơ hội nè, làm huấn luyện nè, đúng không ạ? Phát triển thị trường. Nhiều khi mình chưa là giám đốc viên, một tháng mình cũng có thể đi ra nơi khác 2 lần đúng không ạ? Để mà có thể mời khách hàng.
used to travel more to support your Herbalife business than Và you do now. mình hãy gõ số 10 nha. Nếu như mà lúc trước các anh chị đi công tác nhiều hơn Thank you so for với the bây giờ, yes. Look at all the tens. hãy rất là thành thật. Nếu mà lúc trước mình đi phát triển thị trường, lúc trước mình đi các tỉnh thành khác nhiều hơn bây giờ, thì mình hãy gõ số 10 vào ạ. Vì sao các anh chị biết bây giờ chúng ta đi ít hơn không ạ? Tại vì sau đại dịch đó, sau Covid đó, và chúng ta bị quen, chúng ta bị thấy là lúc mà đại dịch thì mọi thứ online, làm Zoom cũng được, thì mình thấy nó tiện lợi quá. Ở một nơi mình có thể gặp gỡ mọi người online, nhưng mà không đâu ạ. Chúng ta bây giờ sau đại dịch lại cần kết nối, người ta đang cần kết nối trực tiếp. Và các anh chị mà đã gõ cái số 10 vào đó là các anh chị rất là thành thật, đúng không ạ? Là những ngày trước là các anh chị đấy tích cực hơn nè, đi đến nhiều tỉnh thành này kia hơn, phát triển thị trường tích cực hơn. Và các anh chị có nhớ là những cái lúc mà các anh chị đi trực tiếp như vậy đó, thì các anh chị có cái tăng trưởng hệ thống của mình tốt hơn, đúng không ạ? Tăng trưởng cái kết quả kinh doanh của mình tốt hơn. Và các anh chị ơi, các anh chị phải biết trong đội nhóm của mình á, đâu là những người mà cái chân đi á, đâu là những người mà họ có chân đi, họ nhiệt tình nè, và họ không ngại dịch chuyển, thì chúng ta sẽ thúc đẩy họ thêm, chúng ta phát triển họ thêm. Và chúng ta phải phát triển những người biết trình bày, giỏi trình bày, và chúng ta phải cho mọi người biết là chúng ta đang phát triển các cái kỹ năng này, các cái năng lực này, và chúng ta sẽ huấn luyện họ, đúng không ạ? Và chúng ta cứ cởi mở từ đầu, cứ gửi tin nhắn ra cho tất cả đội nhóm là đó, bây giờ tôi đang phát triển các cái người trình bày, tôi đang phát triển kỹ năng nói trước công chúng nè, tôi đang phát triển kỹ năng huấn luyện. Các bạn có muốn học không? Các bạn, hoặc là các bạn có muốn học kỹ năng để mà chúng ta đi công tác hiệu quả hơn, làm sao để chúng ta di chuyển hiệu quả, phát triển các thị trường các tỉnh thành khác, thì mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm với những người đó. Vậy tại vì chúng ta phải nói cho đội ngũ, đội nhóm của mình biết là mình đang có những cái ý định, và mình có thể huấn luyện và phát triển họ như vậy. Tại vì có một số người họ sẽ muốn được chọn cho những cái vị trí đó, và họ muốn phát triển các cái nhóm năng lực, họ muốn phát triển các cái kỹ năng đó, đúng không ạ? Tại vì nếu như mà mình bị động trong chuyện đó và mình cứ kỳ vọng họ phải làm được cái này cái kia tốt, mà mình lại không có từ đầu đưa ra những cái mục tiêu về huấn luyện như vậy, mình từ đầu mà mình không cởi mở và minh bạch với đội nhóm là định hướng là bây giờ muốn phát triển người trình bày nè, muốn phát triển những người đi phát triển thị trường tỉnh thành khác nè, hay là phát triển những người mà biết làm huấn luyện nè, thì làm sao mà mình có thể xác định, hay là mình có thể tìm được, hay là những người mà họ có tố chất, họ có cái khát khao đó, họ có sẵn những cái mục tiêu phát triển bản thân đó, họ có thể biết được là lãnh đạo đang có định hướng đó để họ kết nối, đúng không ạ? Để họ giơ tay, họ xung phong. Hãy nhìn dung xem, nếu như mà trong tổ chức, trong đội nhóm của các anh chị đến một ngày mà có khoảng 20-30 người rất là giỏi về việc trình bày, rất là giỏi làm các cái buổi giới thiệu sản phẩm, cơ hội kinh doanh, thì mình sẽ phát triển đến cỡ nào? Vâng, chúng ta hãy ghi xuống sổ và xác định luôn bây giờ là đâu là những ứng viên, đâu là những người trình bày nè, đâu là những người nói trước công chúng giỏi, đâu là những người mà chúng ta sẽ là phát triển để mà họ có thể huấn luyện người khác, và những người mà có thể đi đến các tỉnh thành khác, những người mà dịch, những người xe dịch như thế nào. Và sau đây là một cái danh sách mà tôi muốn các anh chị sẽ làm một cái tôi gọi là một cái phiếu audit, cái thẩm định cho mình, và hãy xem là các anh chị sẽ xác định họ bằng cách nào, nhận diện họ như thế nào. Và những người mà thích xây dịch nè, những người mà đã thích trình bày. Và cái danh sách này á các anh chị, 100 người này, đó tức là 100 người mà chúng ta liên kết, chúng ta tôi điểm lại á, tôi ngồi tôi làm lại cái thẩm định và rà soát lại các mối quan hệ đó, thì tôi thấy là cái mối quan hệ quan trọng nhất mà tôi có đó. Và là tôi thấy là những cái người mà tôi học được nhiều nhất á, hay là có cái quan hệ tốt,
mà họ Put a one in the chat. If họ you've thật sự là giúp tôi phát triển nè, super meaningful friendship và that tôi có wasn't cái in your tình downline, bạn á thì nó không phải trong hệ thống của tôi đâu, mà nó là một người sideline chứ không phải upline, that's không phải really downline, key to your mà success. lại là từ một nhánh khác, nhưng mà tôi học tập nhiều từ họ và tôi có một cái tình bạn thật sự với They don't họ, have to be just upline và either. họ They giúp can cho sự thành have a công big của tôi. Các impact anh chị on nếu mà you. đồng ý cái Some này, of the và biggest nếu mà compliment cũng là I've cái ever had nó were đúng với people cái saying that in thực my tế group. của các anh chị sẽ bỏ They're số my một, upline. ghi số một vào trong ô chat They à. were just tức CrossFit là friends. tức là cái người bạn, một cái So người upline, downline, nếu CrossFit, mà đồng nghiệp với two of chúng the most ta, một người important bạn, một người people cũng làm make the Herbalife, list of those mà people. chúng ta lại Number 9. cảm Section thấy number rằng 10. cái mối quan hệ đó với họ nó rất là có ích cho chúng ta, và nó Section tích number cực cho cuộc sống 9. của chúng ta, mà họ lại là một Page lãnh đạo, 17. họ là This một is cái the thành viên của important một one. nhóm khác, chứ Okay, we're không gonna phải get là you một to nhánh khác, chứ breakouts không phải là because trong hệ thống chúng ta, I want to get you to breakouts. thì chúng ta cũng rất là You'll have cần this những on your cái mối wall. quan hệ, những cái tình bạn như vậy để chúng ta có Who những are người your bạn cùng energy tiến đó ạ. drainers in your life? Và chúng ta phải xác định coi là trong Make a cuộc list sống of của the mình people bây you giờ want là to những keep cái in your người life. xung quanh mình, những người mình hay gặp á, đâu là những người mà tôi muốn gọi là ma Friends cà that rồng drain năng you. lượng đó, những người mà họ hút năng lượng của Friends that mình, are draining your energy. đúng không ạ? Có những người bạn cũ nào không? Bạn cũ bạn hiện nay, người họ Notice the hàng, people that are draining your hay energy là thành viên trong hệ that are thống, making things a little hay là more tuyến difficult. dưới của mình, mà Write họ them lại down. làm rất là tiêu cực. You Họ need to be hay aware of these mình people. mà tới gần họ, mình Even in your giao downline. tiếp hay là mình tương tác với họ là They're mình dễ draining bị your mất năng energy. lượng You đó only ạ. have so much. Mình bị hụt năng lượng, mình giống như là bị You họ have to làm cạn protect kiệt năng the lượng vậy people đó ạ. around Mình you. phải bảo vệ cái mức năng lượng Because của you want to mình, cho keep nên là draining their nếu như mà energy. có những cái người mà mình đã thấy rằng họ tiêu So cực make và a họ list. thường làm Make năng a lượng list mình of đi where xuống, thì mình phải biết, there's mình bad né bớt energy ạ. due to you. Và mình phải ý thức được cái việc mà những cái tác động Section tiêu 10. cực của họ đối với cuộc sống của mình ạ. Your personal goals. Và In the next 12 months, cái what phần thứ 10 is tôi muốn your nói ở đây focus going to là be? chúng ta phải có một cái trang trong các What is cái your ghi chép của clear mình 12 nói month về goal các when it comes cái to mục tiêu focus? cá nhân Is của it mình. focused or scattered for the next 12 Chúng months? ta sẽ tập trung You can trong go mà all trong over the 12 place or tháng you can tới, be hay là lazy. chúng ta sẽ rất là tập trung, mà chúng ta sẽ Tips and dàn skills. trải cái gì cũng muốn What làm và không skills xong do gì you need hết. to develop? Thì hay là chúng ta có những mục tiêu rõ ràng ghi xuống đâu là những It cái comes kỹ with năng chúng ta time cần commitment. phát triển cho bản thân, How chúng ta much time ghi are you xuống, willing to give và chúng ta sẽ in order cam to be kết able to dành bao achieve what you nhiêu want thời to achieve? gian, chúng ta ghi xuống, chúng ta sẽ cam kết dành được It bao nhiêu comes with thời how gian many để mà đạt customers. được những How gì mà many chúng ta muốn customers đạt would you được. like to add? Rồi chúng ta có bao nhiêu khách hàng mới trong 12 tháng tới chúng ta 2023 muốn là sẽ có bao nhiêu personally khách hàng enrolled mới, distributors. How many personally enrolled distributors và rồi chúng ta that I sẽ have bảo trợ thêm, that trực I tiếp bảo asked to trợ cho bao nhiêu represent người mới. a little bit earlier today? Hồi nãy thì tôi làm cái phần huấn luyện này cho khu vực Bắc Mỹ, How many people have you và personally enrolled since you joined Herbalife? chúng Get a ta sense. đoán thử xem từ lúc mà bắt đầu tham gia Herbalife thì mình đã bảo trợ bao nhiêu người rồi, tổng cộng cỡ bao nhiêu ạ? Mình nhớ không ạ? Mình có thể hòm hòm ước lượng con số không ạ? Bao nhiêu người mình đã bảo trợ rồi ạ? Six? At least 1,000? Wow. Có người thì có lãnh đạo nói là tới gần cả ngàn người, có người thì nói là vài chục, vài trăm. And do me a favor, those of you who Bao are nhiêu presidents người ạ? team, Bao put nhiêu người là các anh chị PT đã and trực your tiếp number. bảo trợ. I want to see the Và PT nếu and mà your number. các anh chị là thành If viên nhóm anybody chủ wants you tịch to pay thì các anh attention, chị put hãy whatever gõ the chữ president's PT ha, gõ chữ pay it. PT, And we'll xong get rồi the mới president's gõ team. con số của mình để chia sẻ cho các anh chị mà chưa phải là chủ tịch. It ain't Các no chủ tịch 5 ơi, people. các chủ tịch trong Zoom, các chủ tịch có thể ghi là Do not put PT, đúng không ạ? Rồi hãy ghi con PT số 600, bao PT nhiêu 1000, người mà mình đã trực PT tiếp bảo 200, trợ từ hồi PT mình bắt đầu 200. đến giờ ạ. Các anh chị thấy không ạ? Đây là những chủ tịch đang lên tiếng đây những chủ tịch đang khoe con số của họ đây. These are professionals. Vâng, đây là những người là chuyên nghiệp rồi đó những người nghiêm túc và chuyên nghiệp. PT 100. Vâng, chúng ta đã thấy có những PT 1000. kìa. PT PT 1000. PT 100, PT mấy mấy trăm, PT Now, I'm 1000 luôn rồi. assuming a bunch of these people were really customers, which is fine. Và có thể là But I want you to just say, những does người my này recruiting number bắt đầu line up with my goals? là khách hàng, đúng không ạ? Chúng ta có rất là nhiều khách hàng trong này nữa, và tôi muốn Now, hỏi các anh chị là bây giờ cái con this is số bảo like trợ này nè, PT, nó có phù right? hợp với cái mục tiêu của các anh chị hay không? Now I want to Cái ask con số whoever những người mà pays các anh me. chị đã bảo trợ có phù hợp với mục tiêu của các anh chị hay không? Same group of people. Tôi cũng muốn How hỏi many of you recruited in các the anh last chị 12 months? Personally. bao nhiêu người các anh chị bảo trợ trong vòng 12 tháng gần nhất ạ? Last 12 months. Not Hãy since you ghi ra started. con số, Last không phải khi mình bắt đầu kinh doanh Herbalife nha. Be honest. Be honest. Vâng, trong 12 tháng vừa 10, qua bao nhiêu người, có người nói 10, 12, 7, có người 7 trong 12 tháng 25, 10, gần đây 10, nhất, 15, 14. 25, 10. Lot different than this 1,000 plus 200 plus all that stuff, right?
So you just have to ask the question, are your goals lining up? Vậy thì chúng ta phải đặt cho mình câu hỏi Is your recruiting lining up with your goals? là cái mục If tiêu it's này not, then nó check có the phù box. hợp với cái tốc độ mà mình đang bảo trợ hay không. Mình đặt nhiều khi mình đặt mục tiêu lớn quá mà cái phong độ của mình, cái chỉ số bảo trợ mình nó không phù hợp. Còn bây giờ khi mà mình bảo trợ được như vậy rồi, có khi nào cái mục tiêu của mình nó còn hơi nhỏ với mình hay không? Chúng ta muốn tái đạt chuẩn cái pin nào không? Đội nhóm chúng ta bây giờ có nhân bản được các cái quy trình không? Các cái công thức thành công không? Và chúng ta có bao nhiêu tầng mới trong 12 tháng tới? Chúng ta muốn có bao nhiêu lãnh đạo mới? Nếu mà chúng ta có muốn phát triển thị trường ra quốc tế không? Những cái này thì các anh chị có thể tự làm bài tập thêm. Chúng ta nói về thu nhập hàng tháng nào, muốn con số nào như thế nào? Chúng ta muốn có những cái mối quan hệ then chốt nào? Và ví dụ như là chúng ta cũng có thể đặt những cái mục tiêu là chúng ta muốn sẽ tặng cho các cái quỹ từ thiện, đúng không? Mà quỹ của công ty, những quỹ từ thiện các nơi bao nhiêu tiền mà chúng ta muốn là sẽ đóng góp được cho họ, như vậy thì chúng ta phải có thu nhập bao nhiêu? Tôi có 2 mục tiêu lớn về sức khỏe, và tôi muốn làm giảm mỡ trong cơ thể và giảm mỡ mà có thể nhìn thấy được á, tức là nhờ sản phẩm Herbalife và lối sống lành mạnh thì tôi đang trên cái bước đường đạt được mục tiêu đó cho tôi. Và các anh chị cũng phải có mục tiêu cho bản thân, tức là bây giờ làm sao để mình có thể sống vui vẻ hơn, làm sao mà để mình có thêm nhiều niềm vui trong cuộc sống, thì mình sẽ làm gì? Và cái trang này á thì các anh chị có thể điền vào sau, và chúng ta đang nói về cái tầm nhìn cho tương lai, tầm nhìn cho gia đình của mình, tầm nhìn cho đội nhóm mình là gì, và tầm nhìn đối với công ty. Đúng mà chúng ta đều là những thành viên độc lập, cho đóng góp vào sự thành công của Herbalife. Chúng ta có hình dung công ty trong tương lai sẽ như thế nào? Chúng ta hình dung về thế giới và cộng đồng, về cái tác động của chúng ta đến với cộng đồng và xã hội này. Và cái bài tập này thì có vẻ như nó hơi vĩ mô, nó hơi to lớn, nhưng mà nó rất là quan trọng. Chúng ta sống thì đều phải nên có tầm nhìn. Và khi mà chúng ta đã có tất cả các cái dữ liệu ghi ra được, rà soát được, và chúng ta chiêm nghiệm, phân tích được rồi ở các trang trước, thì bây giờ đến đây là cái chúng ta sẽ có cái kế hoạch hành động. Cái điện thoại đây nè các anh chị, đây là một cái thứ đồ công nghệ mà nó làm chúng ta sao nhãng rất là nhiều. Nó làm chúng ta mất thời gian rất là nhiều. Chúng ta bây giờ phải xác định trước, phải chủ động là chúng ta sẽ bảo vệ tâm thức của mình khỏi các cái tin tức tiêu cực, đúng không ạ? Khỏi những cái gì tiêu cực và mất năng lượng ở xung quanh. Chúng ta phải rất là ý thức và chủ động trong việc là mình xem cái gì, mình nghe cái gì, mình tham dự sự kiện gì, mình gặp ai, mình tương tác với ai. Tại vì khi mà mình gặp những người tích cực và thành công thì họ sẽ cho mình những cái món ăn tinh thần, đúng không ạ? Và chúng ta nên tương tác càng nhiều càng tốt với những kim cương khác nè, với những người làm huấn luyện nè, đúng không ạ? Với những người làm thầy, với những người dẫn dắt, với những lãnh đạo. Chúng ta phải làm sao cho những người mình tương tác thường xuyên nhất trong cuộc sống của mình là những lãnh đạo, là những người cũng tích cực và cũng hướng đến việc tăng trưởng. Và rồi tiếp theo chúng ta đặt cho mình câu hỏi là chúng ta sẽ dùng những nguồn lực gì để đạt được những cái mục tiêu này. Và nếu như mà chúng ta thấy rằng trong đội nhóm chúng ta có tiềm năng, những người có tăng trưởng nhưng họ chưa có đạt chuẩn để tham dự cái huấn luyện DDM này, huấn luyện phát triển kim cương này, thì mình hãy giúp họ, hãy thúc họ một tí. Và chúng ta phải biết
rất là rõ cái lịch trình công việc của mình, vạch ra những cái này rồi thì đâu là cái lịch làm việc của mình, và chúng ta sẽ nhận lãnh cái trách nhiệm của người lãnh đạo như thế nào, đâu là những cái sự kiện quan trọng trong hệ thống, trong đội nhóm, và những cái chiến dịch mà mình sẽ tổ chức cho đội nhóm của mình. Và tôi nghĩ nha, cái này là một cái niềm tin riêng cá nhân của tôi. Tôi tin rằng các anh chị ở đây đều có thể thiết kế ra, kiến tạo được cái cuộc sống tuyệt vời nhất của mình. Chúng ta chủ động được, tôi tin rằng các anh chị kiến tạo được. Chúng ta hoạch định và chúng ta kiến tạo được một cái cuộc sống trong mơ của mình như mình mong ước. Chúng ta phải có mục đích rồi. Tại vì nếu mà cứ để nó trôi đi, nếu mà cứ để tới đâu thì tới thì rất mệt mỏi. Chúng ta phải kiến tạo, hoạch định và chúng ta kiến tạo, và chúng ta muốn mục tiêu đó, chúng ta muốn đạt được cái tầm nhìn đó thì chúng ta sẽ phải đi như thế nào, đi công tác nhiều, chúng ta đi đến những nơi khác như thế nào. Giống như công việc của tôi bây giờ để phát triển tôi đi công tác khoảng 8 ngày một tháng và khoảng 100 ngày một năm, và tôi đã làm được 8 ngày một tháng mà không có phải hy sinh sức khỏe hay là gia đình hay là đời sống gia đình của tôi. Tôi bây giờ vẫn có thể giữ cái phong độ này. Tôi đi công tác 8 ngày một tuần được. Nếu như mà chúng ta phải rời đi xa gia đình hay là đi công tác hơn 8 ngày một tháng thì có thể sẽ ảnh hưởng tới đời sống gia đình hay sức khỏe của mình. Nhưng mà bây giờ trung bình một người trưởng thành có thể đi 8 ngày một tháng. Mọi người cứ thử đi ạ. Hoặc là chúng ta cũng từng có cái phong độ rồi, chúng ta từng đi được như vậy rồi, thì chúng ta hãy quay lại với cái tần suất đó, với cái tần suất đi công tác. Rồi chúng ta cũng phải có một mục tiêu riêng cho gia đình. Chúng ta muốn gia đình của chúng ta sẽ có cái đời sống hạnh phúc, kết nối như thế nào. Chúng ta sẽ đi nghỉ, có những cái kỳ nghỉ như thế nào với gia đình. Rồi thời gian riêng cho bản thân, đúng không ạ? Phát triển các cái mối quan hệ thân thiết, bạn bè của chúng ta phải ghi ra hết rồi, phải có mục tiêu rõ ràng cho từng cái. Và thường là tôi sẽ nhìn vào một cái lịch nè, tôi lấy một cái lịch năm, xong rồi tôi sẽ phân tích và sẽ kết nối các cái mục tiêu này với cái lịch. Ví dụ như là bây giờ ok, tôi muốn những mục tiêu tăng trưởng như thế này, thì đâu là những cái cột mốc thời gian chính là extravaganza là lúc nào, FPTA lúc nào, sự kiện địa phương, sự kiện ở quốc gia của mình, đúng không? Mà những cái sự kiện ví dụ như là một số vùng là SDS, một số vùng spectacular, một số cái ngày kỷ niệm của công ty, hay là những cái lịch sự kiện quan trọng. Và lúc nào thì tôi sẽ có thể đi mở thị trường, đi phát triển thị trường ở một số các tỉnh thành khác. Và rồi tôi đã có một cái lịch rất là rõ ràng, cụ thể, tôi biết mình cần làm gì. Và tôi sẽ thấy rằng trong năm thì có những cái mùa tôi sẽ bận rộn, đúng không ạ? Và có những cái mùa tôi sẽ nhẹ nhàng hơn chẳng hạn, và nó bình thường, chuyện đó bình thường. Nhưng mà ít ra thì chúng ta nắm rất là rõ, và chúng ta có được một cái lịch trong một năm, và tất cả mọi ước mơ của các anh chị đều nằm trong tầm tay các anh chị ạ. Chúng ta có một công ty rất là tuyệt vời, chúng ta có những sản phẩm rất là tuyệt vời, và chúng ta có được cái sự hỗ trợ của công ty, của các lãnh đạo. Chúng ta có những cái buổi huấn luyện như thế này, tất cả mọi thứ đều nằm trong tầm tay của các anh chị đó ạ. Nhưng mà có nhiều người cứ bị cuốn vào những cái điều rất là nhỏ nhặt trong cuộc sống, những cái râu ria, và họ lại không còn thời gian để làm những điều quan trọng. Họ quá là bận rộn mà họ lại không có thời gian để mà thiết kế, hoạch định cuộc sống. Chúng ta đều có thể hoạch định và kiến tạo cuộc sống mà mình mong muốn Chúng ta có thể hoạch định, chúng ta có thể kiến tạo, chúng ta có thể làm nên một cái hệ thống kinh doanh thành công và phát triển và bền vững, và phát triển thêm lãnh đạo. Chúng ta sẽ có được cái số lượng lãnh đạo mà mình muốn, chúng ta sẽ có được những cái năng lực mà mình cần trong hệ thống của mình, và chúng ta sẽ tạo những cái tác động lớn không chỉ trong quốc gia của mình mà ở khu vực và trên thế giới. Và các anh chị thấy rồi, ngay cả ngôn ngữ cũng không phải là rào cản duy nhất là trí tưởng tượng, cái sức mường tượng của các anh chị thôi. Nên rất hy vọng rằng các anh chị sẽ dùng cái cuốn cẩm nang này
cái cuốn sổ mà đã có những cái gợi ý hoạch định này để các anh chị phát triển thêm kim cương trong hệ thống của mình. Nếu như mà các anh chị chưa là thành viên nhóm chủ tịch, tôi hy vọng rằng cái cẩm nang, cái cuốn sổ này sẽ giúp các anh chị ghi xuống và hoạch định ra và lên lịch, lên kế hoạch hành động cụ thể để trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Còn nếu các anh chị đã là chủ tịch, thành viên nhóm chủ tịch rồi, tôi hy vọng rằng cái bước này, cái cuốn sách hoạch định này sẽ giúp các anh chị phát triển thêm nhiều thành viên nhóm chủ tịch trong hệ thống của các anh chị. Tí nữa thì chúng ta đây thôi, chúng ta sẽ chia nhóm thảo luận. Và bây giờ nha, tôi thì người không có tóc ha, nên tôi đưa ra cái luật thế này nha, quy định thế này là chia nhóm xong rồi thì ai nhiều tóc nhất thì người đó làm trưởng nhóm, được không ạ? Giờ cứ ai nhiều tóc nhất là các anh chị mở cam lên cho nhau xem. Và trong 30 phút các anh chị sẽ thảo luận 2 điểm này. Đầu tiên là mục tiêu kinh doanh lớn nhất trong năm 2026 của các anh chị là gì? Câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là các anh chị cần thay đổi cái gì? Những gì cần thay đổi là để các anh chị đạt được cái mục tiêu đó trong năm 2026 này ạ. Vâng. Và các anh chị hãy rất là trao đổi, các anh chị hãy trao đổi rất là cởi mở nha, ai cũng phải nói, ai cũng phải có tiếng nói, được không ạ? Và sau khi các anh chị quay lại thì chúng ta sẽ dùng một cái link cho phần sau, đó là chúng ta sẽ dùng một cái link để mà quay lại trình bày, và tôi sẽ nhận những cái câu hỏi trực tiếp từ các anh chị ạ. Vâng, anh anh Federico bên nhóm kỹ thuật có sẽ hướng dẫn một tí ạ. Cái link này, cái link Zoom này sắp đóng ha các anh chị ha. Và các anh chị sẽ quay lại cái link á, cái đường link mà vào cái trang chủ, cái trang chủ cho cái chương trình APAC DDM Diamond Development Mastermind, thì chúng ta thấy rằng phía dưới cái link mà có chữ main, phía dưới cái link đầu tiên mà các anh chị đã dùng để vào học cái phần đầu này đó, sẽ có từng một cái link cho cái breakout session, tức là những cái phòng chia nhỏ, cái phòng thảo luận chia nhỏ trên Zoom. Và chúng ta sẽ chia theo ngôn ngữ, cho nên là người Việt thì chúng ta sẽ tìm phòng Vietnamese chúng ta sẽ vào để chúng ta không có bị rào cản ngôn ngữ, chúng ta nói tiếng Việt với nhau được. Và các cái phòng đó thì đều đã có nhân viên kỹ thuật trực rồi để mà nhận các anh chị vào trao đổi với nhau. Và chúng ta sẽ có 30 phút nha, mình sẽ làm theo từng quốc gia. Các anh chị lưu ý, các thành viên người Việt thì các anh chị quay lại cái đường link ban đầu mà trong email đó, thì các anh chị sẽ thấy cái trang chủ, hay là nếu mà các anh chị còn mở cái cửa sổ này, các anh chị quay lại và phía dưới các anh chị sẽ kéo xuống, là có cái thanh bên phải, các anh chị sẽ kéo xuống phía dưới thì các anh chị sẽ tìm được là cái phòng tiếng Việt chúng ta sẽ thấy là cái chỗ Vietnamese, chúng ta sẽ vào cái phòng tiếng Việt và sẽ có nhân viên kỹ thuật hỗ trợ. Và sau 30 phút trao đổi thì các anh chị cũng sẽ ra khỏi cái phòng breakout này ha. Ban tổ chức sẽ đóng lại cái link cho cái phòng thảo luận, và rồi các anh chị sẽ quay trở lại cái trang chủ này và kéo xuống dưới cuối cùng luôn, thì các anh chị sẽ thấy là có một cái đường link cho cái phiên đúc kết, và chúng ta sẽ bấm vào cái đường link đó sẽ có một cái đường link khác ở dưới cùng cho cái phiên mà quay lại trình bày, và chúng ta sẽ có những cái câu hỏi trả lời trực tiếp với anh Eric Vâng, bây giờ các anh chị hãy quay lại cái trang đó để mà vào cái đường link recording
trình tự như thế. Đồng ý là chị chưa tập trung, nhưng rất nhiều người ta bán thời gian người ta vẫn làm. Đấy quan trọng là chị dẫn dắt được thành viên, có thêm khách hàng hay không là chị vẫn phải học. Các anh chị ơi, mình chủ động Học kiểm từ tắt một mic hai của mình buổi các anh xong chị rồi ơi. nhảy thôi á. Vui lòng tắt Quan trọng mic bây đi, giờ là nói chị chuyện riêng à. Tắt mic các anh chị ơi, tắt mic. nếu mà chị học ấy thì chị động, chị xuống đây, chúng em cũng phải là cứ mỗi lần xuống ấy, xong bắt đầu em. Chị Chu Thị Hậu ơi, tắt mic ạ. Vâng, em xin lỗi cả nhà. Phòng mình đông thế hả các anh chị ơi? 146 người rồi. Em chào chủ tịch. Đang Đông càng vui, vòng chủ á. tịch ơi, chào chủ tịch và các anh chị nhá. Chúng ta nhé. Giang ơi, Dạ, cán bộ vâng. giáo viên Việt Nam mà. Bởi vì mình thảo luận mà đông thế này thì sợ là chỉ vài người được nói thôi. Đông quá nhỉ? Bao nhiêu người ở trường Giang? Dạ, Tầm 48 người rồi. 50 rồi anh ạ. Em chào chị Hương Thủy, em chào anh Hải. Trường Giang này bao nhiêu thế? Chào Chào các chủ tịch ạ. Chắc là mọi người chia nhỏ phòng đúng không ạ? Ở đây chỉ mỗi tiểu thiệt thôi. Hình như đây là Zoom để dành cho tiếng Việt thôi. Và từ cái Zoom này mình mới chia nhỏ ra thành các nhóm khoảng độ chục người, dưới 10 người thì nó mới hiệu quả được. Đúng rồi, sẽ chia ra nhỏ các cái phòng khác nữa. Chắc là có Thúy ở trong công ty đây sẽ hỗ trợ anh em mình ạ. Chủ tịch Hương Thủy tóc dày quá. Dạ. Bởi chủ tịch Hương Thủy tóc dày quá. Vâng. Cho nên là trưởng nhóm đấy. Vâng, cho nên là phải nhiều tầng một anh ạ. Tóc dày này phải nhiều tầng một, nó không liên quan, nhưng mà khi mà mình nghe Eric Worre ông nói ấy, đúng là những cái câu hỏi đấy là thường là mình cũng ít hỏi. Chính vì là mình cũng không hỏi cho nên là mình cứ bèo dạt mây trôi thôi, đúng không? Đúng rồi. Làm Thực việc ra hôm nay là Eric cho những cái câu hỏi là rất hay để mình xác định được cái hệ thống của mình, cái đội nhóm của mình nó đang như thế nào. Mọi đúng người rồi, làm. Chứ còn trước nghe là chúng ta cứ nói. đúng rồi. Nhiều lúc là do mình làm việc cơ, xong mình cũng không hỏi lại. Tức là hệ thống mình nó đang yếu ở cái gì, nó yếu ở điểm gì, rồi mỗi cái tỉnh thành là mình có giám sát viên ở đâu, rồi mình mở rộng hệ thống như thế nào. Thì thật ra ấy, những cái câu hỏi đấy là đáng nhẽ là những lãnh đạo ở cấp độ cao là mình phải hỏi thường xuyên đấy. Nhưng mà cũng có lúc thì em làm, nhưng mà cũng có, về sau thì kiểu mình bận quá, xong mình làm việc nó cũng Đấy. bị cái sự kỷ luật. Và Kiểu nhiều khi cứ chính bản thân nhá, cái kỷ luật nó quan trọng lắm, bản thân mình làm nhưng mà cái quan trọng là mình không giữ được cái nhịp đấy nó đều. Có thể trong một cái giai đoạn đấy mình làm về những cái lịch 168, lịch làm việc, rồi tất cả những cái chỉ số về đo lường làm rất tốt, nhưng đến một cái giai đoạn nào đấy tự nhiên nó lại dần dần nó lại bắt đầu, ví dụ như một tuần đầu lý do là bận, thế là quên đi mình không làm, thế sau đến tuần thứ hai lại cũng bận phát, thế là cứ kiểu như thế, có khi đến tuần 3 tuần 4 là lại không giữ được cái nhịp như cũ. Cho nên cái quan trọng nhất là bây giờ làm sao mà luôn luôn giữ được những nhịp. Thế là cuối cùng quay lại thì vẫn là sự kỷ luật rồi, vẫn là kỷ luật bản thân. đấy, các anh chị thấy là các anh chị chủ tịch ở đây đã có là những chủ tịch, là có Ca này, có Kim Cương này, là những chủ tịch của Herbalife Việt Nam, nhưng mà các anh chị đều đang rất là trăn trở và còn mong muốn là phát triển tiếp. Cho nên là chúng ta ở vị trí mà càng còn ở dưới vị trí chủ tịch thì chúng ta càng thấy rằng là chúng ta cần phải làm việc một cách kỷ luật hơn, đúng không? Để chúng ta có thể xây dựng được cái hệ thống của mình nó tốt hơn. Rồi, xong bây giờ nhờ Thúy, đây Thúy đang hướng dẫn chúng ta đây ạ.
Em chào các anh chị. Cả nhà mình cùng mở Chào, camera lên ạ. chào các anh chị trong nhóm nhé. Hello chị Giang. Chào Nghĩa Tân, chào anh Xuân Hòa. Phòng mình có 8 điểm mà 5 điểm tắt cam thế này. Mời các điểm cầu mình mở cam lên để cùng nhau thảo luận ạ. Trang ơi, Trang lần này xinh đấy. Cảm ơn chị Giang. Chị Giang nhiều tóc nhất phòng này, mời chị trưởng. Đúng rồi. Này, Eric bảo là ai tóc dài nhưng có đứa nó buộc lại nhá, đừng có mà khôn thế nhá. Đầu tính cái nhiều tóc, cái nhìn thì nhiều tóc. Mình đồng ý thả like cái. Không, em nghĩ là những người mà tóc dài là đang ở các điểm cầu tắt cam đấy. Ở bên nhìn thấy ai thì Giờ mời các anh chị cùng nhau mở cam lên để thảo luận ạ. Chị Thủy. Chào chị Thúy. Thủy hay Thúy? Chị Thủy đấy ạ. Đấy, học tập là phải hiện hữu. Nhờ hot boy nhất trong những điểm cầu mở cam có thể điều phối buổi thảo luận của mình. Vâng, em mang tiếng mà tóc dài nhất dẫn dắt cuộc họp thì hôm nay em lại được chị Trang hả? Chị Trang giao nhiệm vụ thì em xin phép chắc là 4 người bật cam thì mình cứ 4 người học với nhau, mình thảo luận với nhau được không ạ? Em nghĩ là đầu tiên thì mình cứ giới thiệu làm quen nhanh để các anh chị mình có thể biết đến nhau và mình cùng ở nhánh nào để mình có thể sau này mình có thể tương tác được với nhau. Thứ hai thì mình cũng đưa ra hai cái mục tiêu. Sau khi giới thiệu xong thì mình đưa luôn cái mục tiêu kinh doanh của 2026 và những gì cần thay đổi trong 2026 đối với bản thân và đội nhóm của mình. Thì em nghĩ là mình sẽ thảo luận luôn như vậy thì cho nhanh. Đúng không ạ? Rồi. Dạ vâng, thế thì chắc em mời chị Trang luôn nhỉ? Chị Trang, xin mời chị Trang. Ổn thế, đấy quyền điều phối là như thế đấy. Cảm ơn bạn Hòa đã cho Trang cơ hội được chia sẻ. Thì thông qua cái phần học ngày hôm nay, Trang cũng có theo dõi trên cái cuốn sổ của Eric. Thực sự rằng là đầu tiên thì Trang giới thiệu trước. Trang tên là Nguyễn Thị Trang, năm nay 41 tuổi ạ. Và hai vợ chồng Trang thì đang vận hành nhóm dinh dưỡng ở khu đô thị Eco Park và đang là thành viên nhóm Triệu Phú trong kế hoạch trả thưởng của Herbalife. Cũng kinh doanh với Herbalife được hơn 10 năm rồi. Và thực sự là cũng thông qua chương trình HPL thì 2 năm qua vợ chồng Trang cũng liên tiếp đạt chuẩn. Và Trang cũng nhìn thấy rằng là một cái sự khác biệt khi mà mình đạt chuẩn chương trình HPL với cái việc làm thứ nhất là mình có cái động lực có cái động lực để làm việc tích cực hơn. Thứ hai nữa là mình có những cái con số và các cái tiêu chí để mình bám vào để mình hành động cho các cái mục tiêu cá nhân. Bởi vì đôi khi mà lên tab ấy thì cái sự phân bổ thời gian cho mục tiêu cá nhân với lại hỗ trợ hệ thống ấy, là mình nó chưa rõ ràng. Nhưng mà khi mà bắt đầu tập trung vào chương trình HPL thì Trang cũng dành nhiều thời gian cho cái việc gia tăng khách hàng, thành viên cũng như là giám sát viên mới trực tiếp hơn. Đó, và với những cái phần chia sẻ của Eric ngày hôm nay chia sẻ nó liên quan đến cái việc là mình đánh giá. Thì với bản thân cá nhân Trang thì trong năm 2026 á, mình cũng có những cái mục tiêu mà mình đề ra. Đầu tiên đấy là mình hoàn thành HPL sớm hơn, làm trước tháng 7 năm 2026. Một trong những cái lý do để mình hoàn thành sớm hơn đấy chính là để mình có thể tham gia trải nghiệm huấn luyện TAP vào tháng 9 với một cái phần thưởng đấy là một đêm nghỉ khách sạn. Bởi vì năm ngoái là cũng đi nhưng phải bỏ tiền ra nên nó hơi ấm ức. Thì đấy là cái mục tiêu đầu tiên mình đang bám sát HPL thì đó. Và cái ấm ức nữa đấy là khi mà mình càng hoàn thành vào những tháng cuối năm ấy thì tuyên dương trên sân khấu nó bị đi nhanh lắm. Nên là nhiều khi mình nghĩ là cả năm nỗ lực phấn đấu chỉ lướt qua sân khấu thôi nó cũng tiếp tục ấm ức. Thì đằng nào cũng làm, nên là cái mục tiêu đầu tiên đấy chính là mình làm để mình hoàn thành sớm hơn. Đấy. Còn các anh chị nào mà có trải nghiệm mình hoàn thành HPL sớm hơn ấy, trong vòng 6 tháng đầu năm ấy thì các anh chị sẽ thấy đúng không ạ, sự vinh danh, ghi nhận rồi cũng như là sự hiện diện của mình được ở trên sân khấu nhiều hơn, thậm chí là còn có người được phát biểu chia sẻ cơ. Đó, thì đấy là cũng cùng với lại cả cái sự dẫn dắt về chương trình HPL, đó là mục tiêu của vợ chồng Trang liên quan đến chương trình HPL.
Và ngoài ra thì vợ chồng Trang cũng có mục tiêu là trong năm 2026 thì mình nhân rộng được 100 nhóm dinh dưỡng. 100 nhóm dinh dưỡng thì cái sự mở rộng số lượng của nhóm dinh dưỡng thì nó cũng sẽ tương đương với lại cái quy mô hệ thống của mình, và cái mục tiêu về về tăng trưởng doanh số cũng như là đổi pin đó. Và cái điều mà mình cần phải làm mà tốt hơn, mình cần phải điều chỉnh, phải thay đổi để mình có thể hoàn thành được cái mục tiêu đấy, thì điều đầu tiên đấy chính là mình phải tập trung ngay từ những tháng đầu năm, phải tập trung tối đa. Và cũng giống như cả nhà mình ngày hôm qua thì tham gia cái sự kiện Spectacular với sự chia sẻ của một diễn giả người Ấn Độ ấy, thì Trang cũng thấy rằng là cái vai trò của 6 tháng tập trung là rất quan trọng đó. Thì vợ chồng Trang cũng thấy rằng là mình cần phải thay đổi trong cái việc là phải tập trung nó không phải chỉ tập trung một tuần, tập trung một tháng, mà mình phải tập trung liên tục trong vòng 6 tháng. Đấy là cái việc mà mình cần phải thay đổi. Thứ hai nữa là mình sẽ chọn cái việc ưu tiên trong cái khoảng thời gian tập trung đấy. Vậy thì cái việc mà Trang nghĩ rằng là mình cần ưu tiên nhiều trong cái khoảng thời gian mà mình tập trung 6 tháng đấy, đấy là tập trung vào cá nhân, tập trung vào việc phát triển khách hàng trực tiếp, tập trung vào việc phát triển thành viên kinh doanh trực tiếp. Đó, và tập trung vào phát triển các cái nhánh giám sát viên trực tiếp. Đó. Còn hệ thống thì mình sẽ vẫn dành thời gian, nhưng mà nó sẽ tập trung với cái việc là phân bổ thời gian nó cân đối hơn. Như trước đây thì mình dành nhiều thời gian cho hệ thống hơn, thì bây giờ mình sẽ tập trung phát triển cá nhân nhiều hơn. Thì đấy là hai cái phần chia sẻ của Trang thông qua hai cái câu hỏi và đánh giá. Cảm ơn cả nhà đã lắng nghe. Mời sự trở lại điều phối của bạn Hòa. Chào chị Thuận nhá. Ở chỗ bạn Hòa hình như là mạng Dạ cũng alo, đang bị không anh ổn chị. định sao nhỉ? Em chào chị Trang, chào anh chị. Vâng. Dạ vâng ạ. Mọi người nghe thấy cái mục tiêu kinh doanh và những gì cần thay đổi của chị Trang rất là rõ ràng đấy. Thành sáng nay đêm tối người ta hỏi mà chưa hoàn thành vào học mà bị Mọi mắc. người có thể thả tim cho chị Trang được không ạ? Mọi người có thể thả tim cho chị Trang được không ạ? Quá tuyệt vời ạ. Chúc anh chị đạt chuẩn TAP Vacation đúng không ạ? Vào tháng 9 năm tới nhé. Cảm ơn Hòa. Dạ vâng ạ. Chắc là em cũng xin phép chia sẻ mục tiêu kinh doanh và những gì cần thay đổi trong 2026 ạ. Em xin giới thiệu với tất cả anh chị, em tên là Đỗ Xuân Hòa, hiện tại em 36 tuổi, đang sinh sống tại Sơn La cùng một vợ và hai con ạ. Em là thành viên thuộc nhánh của chủ tịch mới nhất của Herbalife là anh Phan Doãn Vinh. Thì em mới bắt đầu kinh doanh Herbalife, mới bước đến Herbalife từ tháng 7 và bắt đầu kinh doanh từ hồi tháng 10. Và em mở nhóm dinh dưỡng đầu tiên cho mình tại Sơn La, em sinh sống tại Sơn La. Mở nhóm dinh dưỡng đầu tiên cho mình tại Sơn La vào tháng 10. Và sau khi một tháng em làm nhóm dinh dưỡng thì em đã ra quyết định là nghỉ công việc cũ, là giám đốc kinh doanh của một công ty công nghệ tài chính, chuyển sang để làm toàn thời gian với Herbalife. Duyên là trên tân động. Mọi người Chị Thủy tắt mic đi ạ. Chỗ chị hơi ồn, chị Thủy hay Thúy đấy ạ. Vâng. Các bạn Hòa lại bị rớt mạng này. Chắc là mình tiếp tục đi nhỉ, để không bị thời gian chết, bởi vì mình chắc cũng không có đến 30 phút đâu. 10 giờ 18 phút là quay lại, 8 phút nữa thôi, mỗi người mình có 2 phút chia sẻ đi. Trong khi bạn Hòa quay trở lại. Mời điểm cầu chỗ chị Thuận nhé. Chị Thuận xong thì chị sẽ mời người tiếp theo luôn chị ạ. Em cảm ơn chị Trang, cảm ơn anh chị. Em Phan Thị Thuận, 41 tuổi, thành viên nhóm Triệu Phú. Hai câu hỏi. Câu hỏi đầu tiên đó là mục tiêu lớn nhất của bạn trong năm 2026, đó là sẽ xây dựng thêm hai nhánh Quân Team 1% nữa, và cấu trúc lại những cái nhánh còn lại để cuối năm hoàn thành vị trí thành viên nhóm Triệu Phú 7.500. Thì đấy là mục tiêu của à, à, cái số 1. Còn cái số 2 là những gì cần thay đổi để đạt được những cái mục tiêu đấy, thì sẽ quay lại tập trung làm những cái việc căn bản mà từ trước đây mình làm rất là tốt, và trong năm vừa qua thì trong những năm vừa qua thì mình hơi bị sao nhãng và mất tập trung, và sẽ quay lại cái việc bảo trợ lại những thành viên mới, rồi nâng cấp, tức là có nghĩa là ra những cái nhánh nguồn team mới, và sẽ quay về đào tạo thành viên và xây dựng các cái hoạt động cho đội nhóm. Em cảm ơn.
Sau đây em mời chị Giang, chị Hương Giang. Chị Hương Giang ạ. Em cũng vào hơi muộn, ở bên phòng kia của công ty vào hơi muộn cho nên là cũng không có nắm được là những ai đã chia sẻ. Ok, cảm ơn em. Mới mỗi Trang với cả Hòa đang chia sẻ thì mạng nó bị kém, mọi người nghe được không? Nghe rõ không? Để Giang ngồi lại. Dạ nghe rõ chị ạ. Ok, chào cả nhà. Mình là Giang, năm nay mình 46 tuổi, mình cũng là triệu phú. Hình như là cái phòng này là cứ ai vào đây là triệu phú thì phải. Đây Hòa nó cũng sắp triệu phú rồi, ai đấy chưa triệu phú là cũng sắp triệu phú rồi. Mình cũng giống như Trang thì mình cũng đã hơn 10 năm kinh doanh với Herbalife và như hôm qua chúng ta cũng tham gia sự kiện đúng không ạ? Thì ông Charagit ông có nói là gì ạ? 2 lần 90 ngày của ông ấy đúng không ạ? Và 30 ngày đầu tiên ấy, thì có một cái quyết định bạn đúng rồi, 90 ngày đầu tiên thì ông ấy có một cái sự thay đổi rất là ngoạn mục như vậy. Vậy thì ngay tại cái sự kiện hôm qua thì Giang cũng đã có những cái quyết định cho mình, và cần có một cái sự mạnh mẽ hơn. Và mục tiêu của năm nay thì cuối năm nay vợ chồng Giang cũng có mục tiêu là đổi pin 7.500, và đặc biệt nữa là HPL. Thì mục tiêu đấy là hoàn thành mục tiêu mà chồng Giang đưa ra đấy là tháng 6 các anh chị ạ. Tháng 6 năm 2026. Tại sao chúng ta lại hoàn thành sớm thì ngoài những cái điều mà như Trang lúc nãy đã chia sẻ đúng không ạ? Tại sao chúng ta lại cần phải hoàn thành sớm? Thì ngoài những cái điều Trang đã chia sẻ rồi thì còn có thêm đấy nữa, đấy chính là việc chúng ta hoàn thành sớm để chúng ta có thêm thành viên mới, tầng 1 mới để chúng ta dẫn dắt đúng không ạ? Để chúng ta dẫn dắt sớm để họ có thể bắt đầu với cái có thể mở được những cái nhóm dinh dưỡng cho mình, và đấy chính là cái mục tiêu về HPL. Ngoài ra thì vợ chồng Giang cũng có mục tiêu trong năm nay là có 3 ghép tim tầng 1 mới. 3 ghép tim tầng 1 mới thì mình đã có nhân tố rồi, và bây giờ thì mình dẫn dắt và đồng hành cùng họ để họ hoàn thành cái mục tiêu đó. Và một cái nữa đấy là cũng làm việc sát sao hơn với các thành viên để các thành viên có thể hoàn thành HPL. Bởi vì chúng ta thấy là ngoài cái yếu tố đấy là để tạo ra những thành viên tầng 1 mới thì cái chương trình HPL mang lại rất là nhiều những cái giá trị đúng không ạ? Và thực ra thành viên họ rất là hào hứng khi được lên sân khấu tuyên dương các anh chị ạ. Giống như Trang hôm qua nói ạ, hôm qua thì đấy là người ta đấy không phải đi đâu, không phải lướt đâu, mà đấy là chạy. Ngày hôm qua là 800 800 thành viên đạt chuẩn HPL là chạy trên sân khấu. Cho nên là Giang tìm downline của Giang mà nó nhiều quá, nó lóa quá nên là còn trượt mất một downline là chạy ở trên đấy đúng không ạ? Cho nên là chúng ta cần phải đạt chuẩn sớm hơn để chúng ta được chụp ảnh, chúng ta được rất là tự hào về cái điều đó, về cái sự nỗ lực đấy đúng không ạ? Cho nên đấy cũng là điều mà nói về HPL thì như vậy. Và tất nhiên rồi, cần có một cái sự ngày hôm qua cái slide mà tất nhiên cái điều này chúng ta học lâu rồi đúng không các anh chị, chúng ta biết cái điều này, nhưng mà cái slide mà nó chạm đến Giang ấy, đấy là chúng ta phải thay đổi. Chúng ta vẫn cứ nói đúng không ạ, bao nhiêu năm nay mình vẫn cứ như vậy nhưng mà mình chưa thực sự thay đổi một cách rõ ràng và quyết liệt ở chính bên trong con người của mình. Chính vì vậy thì mình phải thật sự là mình thay đổi để đội nhóm của mình có thể nhìn thấy và mình chứng minh bằng cái kết quả của mình đúng không ạ? Thì Giang chia sẻ một vài điều như vậy. Và Giang hiện tại nhóm dinh dưỡng của Giang thì đang ở Hoàng Sâm, Cầu Giấy, Hà Nội, và Thuận Việt đang ở Nghệ An đúng không? Rồi ok. Chào cả nhà. Và tiếp theo sẽ ở đây sẽ đang thấy là Trần Thị Lưu Lưu gì đó đúng không? Mời bạn đi. Em chào anh chị. Em thì cũng là thành viên mới thôi ạ. Em thì đang ở vị trí là Quân Team 1% ạ. Ừ, mục tiêu thì trong năm nay ấy, thì em cũng giống như các anh chị ở đây. Trong đây nhóm mình thì các anh chị thì toàn là làm việc rất là lâu rồi. Thì em cũng mới thôi, thì cũng cần phải vào học hỏi anh chị rất là nhiều. Thì mục tiêu trong trong năm tới của em ấy thì cũng giống như các anh chị ạ, thì là em cũng cố gắng hoàn thành HPL trong năm 2026, và cũng
có mong muốn là đổi pin lên nhóm phát triển toàn cầu ấy ạ, trong tháng 7, 8, 9 tới đây. Còn câu hỏi thứ hai nữa ạ, tức là mình cần phải thay đổi cái gì ạ? Thì tức là em thì em cũng muốn là mình thay đổi một số cái thói quen ấy. Tức là bây giờ thì sẽ cố gắng tập trung phát triển bản thân hơn để đạt tới cái điểm cái mục tiêu là khách hàng sẽ có thêm tệp khách hàng mới, bảo trợ thêm thành viên mới tầng 1 và cũng giúp cho cũng hướng tới cái mục tiêu chung, tức là các thành viên tầng 1 cũ của mình ấy cũng giúp cho họ cũng có cái chung mục tiêu với mình là cũng là mục tiêu đổi pin trong năm mới ạ. Em xin hết ạ. Em là thuộc hệ thống của ai à? Lưu hay Liệu? Liệu hả? Em là Lựu ạ. Lưu. Em thuộc hệ thống của anh Trương Công Hiễu ạ. Em làm được bao lâu rồi? Em kinh doanh được bao lâu rồi? Em kinh doanh từ tháng 4 năm ngoái ạ, tức là đến nay khoảng chưa được 1 năm. Chưa được 1 năm ạ. Chưa được 1 năm. Vâng. Quân team 1% của em là được bao nhiêu tháng rồi? Em được mới được 1 tháng thôi, 1 tháng thôi ạ. Hôm qua bắt đầu em mới tuyên dương vị trí mới ạ. Ok, chúc mừng em, rất là mới đúng không? Và tại sao mà đang hỏi bạn thêm cái điều đấy các anh chị, là bởi vì đang là Quân team 1% và bạn có mục tiêu cho cái vị trí Get team rất là rõ ràng đúng không ạ? Đó, cho nên là đang hỏi thêm cái điều đấy rồi. Chúc mừng em sẽ hoàn thành cái mục tiêu. Rồi còn ai nữa nhờ? Còn chị Thúy à hay chị Thủy gì đấy đúng không ạ? Dạ vâng, em chào các chị ạ. Hôm nay thật là vinh dự vì là ở trong phòng này em thấy các anh chị toàn là triệu phú thôi. Và hôm trước làm việc với đội nhóm ạ, thì em có một thành viên mới và bạn ấy chỉ ở cái bảng tầm nhìn ấy. Tức là chiều cao bạn ấy muốn lên vị trí chủ tịch, nhưng mà chiều cao của bạn ấy chỉ với được đến cái chỗ mưu team thôi. Thế em bảo chắc chắn là em sẽ hoàn thành mưu team trước. Đó. Vâng, ngày hôm qua thì ở cái sự kiện ngày hôm qua ấy, em xin giới thiệu một chút. Em là Thúy, năm nay 37 tuổi, có chồng và 3 con rồi, hiện đang sinh sống và làm nhóm dinh dưỡng tại Hải Phòng ạ. Ở đây thì em biết vợ chồng anh chị Trang Tâm thôi này, còn các chị thì hôm nay em mới được làm quen. Đó, em thì vừa mới hoàn thành con team 1% tháng vừa rồi ạ, tháng 2 ạ. Em thì kinh doanh Herbalife từ bắt đầu là từ mùng 7 tháng 8 năm 23 và cũng là một người mà rất là mong có chí cầu tiến ạ. Nên là hơn 1 năm qua thì em bị chững lại ở vị trí quân team ấy. Em vào Herbalife được 4 tháng em đã hoàn thành quân team rồi. Nhưng mà lúc đấy kiến thức kỹ năng của mình còn chưa có, với chưa có cái quy trình rõ ràng. Vậy mình cũng chưa thực hiện là kỷ luật đấy ạ. Và làm việc thì chưa thực sự là hết công suất, do là mình quá thoải mái so với công việc trước đây. Trước đây em làm kế toán thời gian thì 24/7. Sau khi đến với Herbalife em làm một ngày có 2 tiếng thôi các chị ạ. Cũng nhanh chóng có được cái lượng khách hàng nhất định. Nhóm dinh dưỡng của em mở cửa từ 5:30 và 7:30 đã hết khách rồi. Và tháng đầu tiên em làm thì em đã có thu nhập tốt hơn là làm kế toán rồi ấy. Có lẽ là do hài lòng. Nên là khi được đạt vị trí quân team mới ạ, thì em giữ cái vị trí đấy mất hơn 1 năm. Và em nghĩ là em phải thay đổi, nên là quay lại hành động thì tháng vừa rồi em cũng hoàn thành quân team 1%. Và mục tiêu 2026 của em thì sẽ là đạt chuẩn giám sát viên kỳ nghỉ giám sát viên xuất sắc cộng với 2 vòng HPL, với lại cả hoàn thành Get Team vào tháng 12 năm 2026 này ạ. Đó, hôm qua tại cái sự kiện ngày hôm qua thì em thấy được là nhận ra rất là nhiều điều mà mình cần phải thay đổi, học tập từ các anh chị thành công. Đó là thay đổi chính đầu tiên đó chính là cái sự nhất quán và kỷ luật ạ. Vì em là người cũng chưa có kỷ luật, lúc nào em cũng nhận thấy với đội nhóm của mình, mặc dù thành viên tuyến dưới của mình rất là tích cực, rất là kỷ luật chăm chỉ, nhưng mình lại chưa có được cái điều đấy. Đó là cái mà em cần thay đổi nhất để đạt được mục tiêu của năm 2026 này ạ. Và anh chị ở đây thì đều có kinh nghiệm rất là lâu rồi, thì em có thể đặt một câu hỏi và anh chị trả lời giúp em được không ạ? Vâng, em nghĩ là mình kiểu giống như là chưa đủ cái tầm ảnh hưởng đến đội nhóm hay sao ấy. Đôi khi mình thì có ý tốt, mình muốn nói, mình đưa ra những cái chiến lược để thực hiện ấy, nhưng mà thành viên tuyến dưới thậm chí là trong đội nhóm của mình họ không có làm theo, hoặc là em nghĩ là mình chưa có đủ khả năng để cho họ nghe mình hay sao ấy. Thì anh chị có thể trả lời cho em một chút được không ạ?
Em mời chị Trang nhỉ, anh chị Trang Tâm là đang rất là thành công và em rất là ngưỡng mộ đấy ạ. Cảm ơn câu hỏi của Thủy nhỉ. Dạ em là Thúy ạ. Thúy chưa rất thành công đâu. Đó. Cái câu hỏi của Thúy thì hôm qua tham gia sự kiện Spectacular ấy thì Trang cũng thấy rằng là diễn giả cũng chia sẻ đúng cái phần này luôn. Nếu mà được thì mình về mình nghe lại. Nhưng mà trên thực tế thì ông ấy cũng có lời khuyên đấy là mình tập trung vào các tuyến nhánh mới. Vì đôi khi những cái thành viên cũ người ta đi với mình quá lâu ấy thì cái sự lắng nghe của họ cũng giảm đi. Cái thứ hai nữa đấy là thành công của mình có thể là cũng chưa đủ lớn. Đấy. Thì như ông ấy nói rằng là cái sự làm gương ấy là nó cần phải lớn hơn. Đấy. Ví dụ như bây giờ mình muốn dẫn dắt đội nhóm làm HPL thì mình phải hoàn thành HPL trước. Mình vừa làm vừa nói vừa truyền thông, đúng không? Thế rồi là hay là mình muốn đội nhóm của mình là cùng tham gia một cái hoạt động nào đó flex hay là tăng điểm doanh số thì mình cũng phải làm được nó trước. Đó. Và khi mà để làm được nó thì rõ ràng rằng là với cái hệ thống cũ thì mình sẽ rất là khó. Nó phải làm từ những thành viên mới và con người mới. Thì khi mà mình làm được với cả những người mới ấy, cái kết quả cá nhân của mình tốt lên ấy thì tự những cái thành viên mà đã đồng hành cùng với mình lâu rồi họ cũng sẽ có cái góc nhìn nhận lại. Đó. Và cái nữa là như ông ấy chia sẻ đấy chính là mình cần phải biết phân bổ thời gian 80-20. Tức là 80% mình sẽ dành thời gian cho những cái người mà có, nếu mà cả nhà mình còn nhớ đấy là 5 cái dấu hiệu đúng không? Nhận biết một cái người tích cực đấy, lãnh đạo tương lai tích cực. Đó là biết lắng nghe và làm theo này, rồi yêu sản phẩm này, rồi tham gia đầy đủ các sự kiện này, rồi có thái độ tốt đó, tất cả những cái đó. Thì mình trong hệ thống của mình họ cũng chỉ có tỷ lệ những cái con người đấy nhất định thôi, cũng không nhiều nên mình cũng không phải quá kỳ vọng. Thì những cái con người mà những cái thành viên trong đội nhóm mà sẵn sàng lắng nghe và làm theo thì mình sẽ ưu tiên thời gian nhiều hơn, 80% cho họ. Đấy, những người còn lại thì không phải là không, nhưng mà mình vẫn ở khía cạnh quan tâm thôi, chứ cũng không nên là thuyết phục họ đi theo mình làm gì hết cả, cứ để cho họ làm theo cái cách của họ. Đó, và cái kết quả là cái câu trả lời cuối cùng. Đấy. Thế là một vài cái điều mà Trang chia sẻ cũng là thông qua việc mình học hỏi nhé. Cảm ơn Thí. Dạ em cảm ơn chị ạ. Chúng ta còn 7 phút nữa các anh chị, còn hơn 6 phút nữa. Như vậy là còn một số các anh chị ở đây mình còn chưa chia sẻ rồi. Giang nhìn thấy có kết 2.500 Đỗ Loan ngày hôm qua đang ở trên sân khấu đúng không? Rồi mời bạn Đỗ Loan giảm 25 cân nào, và bạn Đỗ Loan có thể chia sẻ đấy ạ. Rồi Đỗ Loan lại rớt mạng à, cứ mời đến ai rớt mạng rồi đấy. Mời quay sự trở lại của gì nhỉ? Của bạn gì? Bạn Hòa đi Hòa ơi, mạng đã ổn cho em ơi. Dạ vâng, em Hòa quay lại đây rồi ạ. Cứ đến lúc phát biểu thì lại bị rớt mạng. Thì em hôm nay em thấy rất là may mắn khi vào trong Zoom toàn các anh chị new team ghét 2.500 ạ. Em thì mới kinh doanh từ hồi tháng 10 ạ. Hiện tại thì em tháng này đang hoàn thành vị trí Active Quân Team và em đạt vị trí Quân Team 1%. Thì bắt đầu từ tháng 10 năm 2025 em kinh doanh thì cũng rất là may mắn để hoàn thành HPL. Thì cũng là vì như vậy thì mới được ngồi đây với các anh chị ở đây. Thì mục tiêu kinh doanh trong 2026 của em, của vợ chồng em thì đầu tiên là đặt mục tiêu là hoàn thành 20+4. Và hiện tại trong tháng này thì em sẽ có 2 giám sát viên mới và cũng đang có 2 ID mới 250 rồi. Mục tiêu thứ hai là đạt chuẩn VIP 4 đi Đài Loan. Thì hiện tại em đã đạt chuẩn đi Đài Loan nhưng đang ở mức VIP 3. Và đi tham gia Extra Vanza vào tháng 6 2026 này. Thì đấy là những cái mục tiêu kinh doanh, và cũng mục tiêu là trong 7, 8, 9 để có thể là đổi pin ạ. Đổi pin thứ hai ạ. Đó thì đấy là về cái mục tiêu kinh doanh trong 2024. Thì ngày hôm qua sau khi mà được đi nghe huấn luyện vào cái ngày hôm qua và chia sẻ của CC 50K người Ấn Độ ấy, thì em cũng đặt ra mục tiêu là mình cần phải tập trung hơn trong vòng 6 tháng để phát triển cá nhân, phát triển đội nhóm và các thành viên. Trong cái thời gian mới kinh doanh, chuyển từ mô hình kinh doanh truyền thống sang kinh doanh trực tiếp thì em cũng vướng mắc rất là nhiều về vấn đề dẫn dắt đội nhóm á. Ban đầu thì em cũng khá rất là nhiều thành viên kinh doanh đi theo cùng 15 bạn, nhưng dần dần thì các bạn cũng rơi rớt dần. Thế thì có thể là do cái khả năng dẫn dắt của mình chưa tốt, hoặc là cái cách thức mình tiếp cận nó đang bị sai.
Thì thông qua cái buổi hôm qua chia sẻ một phần cuối của anh Trương Công Hữu, em cũng phân ra cấp độ và cũng giống như chị Trang chia sẻ sẽ tập trung vào 20-80. Thì trong năm 2026 này em sẽ tập trung lại về vấn đề nào. Đầu tiên là vẫn là điểm cá nhân, duy trì điểm cá nhân. Thì hiện tại thì em vẫn đang duy trì là 2.500 điểm mỗi tháng, chưa tháng nào dưới 2.500. Và tiếp tục là phát triển thêm các 5 nhánh giám sát viên. Thì hiện tại em đang có 2 nhánh giám sát viên làm việc. Đó thì em còn 3 nhánh nữa. Thì đấy là những cái mục tiêu cần thay đổi trong 2026 của em ạ. Em xin cảm ơn tất cả anh chị đã nghe. Chúc mừng Hòa. Mời Thọ đi em ơi. Vũ Ngọc Thọ. Mời em. Vâng, em nhắn tin lên nhóm nhé anh nhé. Giờ cái khúc chat nha anh nhé. Rồi ở đây bây giờ chúng ta sẽ còn 1 phút 30 giây nữa. Mời bạn Loan đi em. Ghét 2.500 mới. Mời bạn em Loan. Còn chị Duyên thì chị đã xin phép là không chia sẻ rồi. Em Loan còn ở đây không? Chị nói một chút nữa được vì có thể tiếng không được vì chị bị đang bị viêm. Chị xin được giới thiệu với tất cả mọi người, chị tên đầy đủ là Bạch Thị Duyên, và phần 1 của chủ tịch Bạch Đăng Tiến. Chắc là chị nhiều tuổi nhất trong nhóm, cũng như là chị là một trong những người biết Headline từ sớm nhất trong tất cả các bạn ở đây. Chị mở thẻ Headline từ năm 2009 và cũng là người duy nhất chắc vậy là đang làm part-time về công việc này. Vì chị vẫn đang làm quản lý bên tập đoàn Petro, nhưng mà không sao cả các bạn ạ. Làm part-time, thậm chí có những giai đoạn mình gần như là mình nghỉ một thời gian để lo việc và đi học cho các con mình ở Mỹ. Nhưng mà trong thời gian nghỉ thì mình có lương hưu của online là khoảng 120 triệu một tháng. Chị bắt đầu quay lại với online sau 1 năm sau khi phát triển mô hình thực tập. Và điều mình muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay là Alo,
Dạ, em chào cả nhà mình. Chào cả nhà. Em chào cả nhà. Xin chào các anh chị. Chào anh chị. Chào Chào cả các anh chị. Xin chào các anh chị ạ. Xin chào các chị. Dạ Hằng nha, xin chào các anh chị nha. Có phải là Chào cả nhà đã quay lại. cái room này để vào cái link cuối cùng đúng không? Em xin chào các anh các chị. Chào. Chào các vào cái lãnh đạo công nha, đoạn hẹn mà gặp được lại chia các lãnh sẻ đạo cảm trên giác sân nó khấu thích lắm các nha. anh chị ơi. Em xin chào các anh chị ạ. À, Đội của Thủy là vừa rồi là 100% có mục tiêu ngoại hạng nhá, trước tháng 7 nhá. Đội của Thủy nhá là sẽ có 2 chủ tịch mới ở trong cái team vừa rồi nhá, năm nay nhá. Đội của Thủy nhá là tất cả các anh chị đều là sẽ đổi pin nhá, còn riêng Thủy là sẽ khung trưởng nhá. Đấy, vừa rồi là Thủy đã tham gia vào một cái đội quá là tuyệt vời luôn. Những con người làm việc có mục tiêu và có tầm nhìn ở Herbalife. Các anh chị không biết là vừa rồi đội của Thủy tuyệt vời như thế nào. Ai cũng có mục tiêu ngoại hạng, ai cũng có mục tiêu tăng trưởng. Ở đây có ai có mục tiêu đạt ngoại hạng trước 30 tháng 7 không? Em chị ơi, em chị ơi. Có chủ tịch có ạ. Có. Thế này đội mình lại không phải là đặc biệt cả. Mình tưởng Có là đội em, mình có em là chị là thần tượng của em. Em 80% rồi. Ồ, thế là hay quá nhỉ. Mình cứ tưởng đội mình đặc biệt cơ. Thế số lại còn vòng trước tháng 7 thế đội mình lại thua à? Không thể thua năm được. Chị Thủy ơi, riêng em là tháng 5 nhá. Thần tượng Ôi của em nhá. thế này chị thua em mà chị không thể thua được. Thế này chị không thể thua được. Chủ tịch Thủy ơi, chủ tịch Bạch Đăng Tiến là cũng đặt mục tiêu là ngoại hạng tháng 5 đấy. Ôi trời ơi, anh làm chậm cho em nhé. Thế thì em lại phải em phải làm thời gian sớm. Chủ tịch Hữu Thủy tháng 4 đi. Tháng 4 em chưa làm được. Em đang úi dồi ôi lại cần thắng lắm. Trời ơi. Ôi em cứ tưởng là đội em họ oách 30 tháng 7 hoàn thành hết rồi, bây giờ toàn vào đến tháng 5 đã đạt chuẩn hết như này rồi. Chúng ta thấy tuyệt vời không ạ? Rồi ôi ai cũng có mục tiêu. Tại sao mà tuyến dưới của mình lại không vào đây đông đông một tí để xem gì, mà ở đây lại có mỗi một vài mưu team này, tiếc quá nhỉ. Hương ơi, gọi hết họ nhà mình vào đây đi Hương ơi. Trần Thị Thư Hương mưu team này. Các anh chị năm nay ai mục tiêu chủ tịch chia sẻ cái nhỉ, cho nó hào hứng cái nào. Đó, em xin được đâu đội trưởng của em nó đâu ấy nhỉ, đội trưởng Trung ơi, đội trưởng Trung. Dạ em đây ạ. Nhanh mời đội trưởng hành động đi, mời ai trong đội của mình có mục tiêu lên chủ tịch thì em mời này. Vâng ạ, em xin mời thành viên Mưu Tiên 7500 ạ. Chị Mai Thị Thanh Huyền ạ, có thể chia sẻ một chút về mục tiêu của mình không ạ? Và mục tiêu của chị là chủ tịch Bột Kim Cương ạ. Vâng. Chị Huyền, chị Mai Thị Thanh Huyền và có mục tiêu là chủ tịch Bột Kim Cương ạ. Vâng, em xin phép được chào tất cả các anh chị ạ. Em là đội trưởng của chị Thủy, nói đi. Vâng, em là đội trưởng của chị, team của chị Thủy ạ, và em rất là may mắn được làm đội trưởng của team của chị Thủy. Và trong quá trình làm việc thì toàn bộ đội của chúng em đều có mục tiêu là hoàn thành ngoại hạng SPL vào trước tháng 7 năm 2026 ạ. Và tất cả mọi người 11 thành viên trong đội nhóm đều có mục tiêu đổi pin năm nay ạ. Và trong quá trình để đạt được mục tiêu đổi pin thì rất nhiều các anh chị có nhìn nhận ra những điều mình cần phải thay đổi để làm sao mình đạt được mục tiêu của mình. Thì em xin phép được tổng kết lại cho đội của em. Thì đội của em thì mọi người đều tập trung vào việc thứ nhất, đó là việc tăng trưởng thành viên lãnh đạo và phát triển thêm các thị trường để tăng trưởng RO và tăng trưởng thu nhập. Đồng thời các anh chị đều có một cái mục tiêu là có người thì phát triển là về thị trường lạnh, có người là phát triển thêm mở thêm các cái nhóm dinh dưỡng mới để cùng hay là có bạn thì muốn tăng trưởng thêm về phát triển thị trường online cũng như là phát triển quy trình phát triển online để tăng cường bảo trợ cho các thành viên online. Và mọi người đều là cam kết kỷ luật, thay đổi kỷ luật để mọi người có kỷ luật hơn với mục tiêu của mình. 20 ngày là ngon rồi. Dưa chua đang cầm dưa chua thấm trước. Các chị không phát biểu với Long tắt mic hồ em đấy ạ. Rồi đó. Và mục tiêu thì của em có chủ tịch, có người có new team chị Mai Thị Thanh Huyền thì mục tiêu là sẽ hoàn thành là chủ tịch Một Kim Cương ạ. Và chủ tịch Một Kim Cương vào tháng 10 năm 2026 ạ.
Và chủ tịch Hương Thủy thì mục tiêu là phát triển tăng trưởng 25% RO. Nhưng mà không chỉ có thế ạ, chủ tịch Hương Thủy thì còn có muốn mục tiêu là tăng 5 giám sát viên tầng 1 tuyến dưới ạ. Trong số là hiện tại là có 40 nhánh là có là giám sát viên tầng 1. Trong đó thì là phát triển từ năm ngoái ạ, phát triển được năm ngoái đã phát triển được 5 nhánh giám sát viên tầng 1 thì là trong 5 nhánh đó sẽ có thêm một nhánh phát triển thành Get Team năm nay ạ. Và tiếp tục dựa vào chương trình HPL để chúng ta tăng trưởng và phát triển thêm ạ. Đó là mục tiêu của đội nhóm của em ạ. Em xin muốn sự chia sẻ của các đội nhóm khác ạ. Em xin cảm ơn ạ. Sợ chưa? Các đội khác sợ chưa? Các đội trưởng đâu ạ? Chúng ta cùng hào hứng lên ạ. Xin mời đội trưởng của chủ tịch Bạch Đăng Tiến ạ. Em xin chia sẻ được không ạ? Em xin chào các anh chị chủ tịch. Đội trưởng của em là chị Linh ở An Giang, nhưng mà ngày hôm nay thì em cũng rất là may mắn được nằm trong cùng đội nhóm với chủ tịch đầu nhánh nhà em là chủ tịch Bạch Đăng Tiến. Và em biết là các anh chị là những chị vô cùng xuất sắc và các anh chị nào cũng có mục tiêu rất là lớn. Và em rất là mong muốn sẽ cộng hưởng cái nguồn năng lượng này để có thể nhận được sự cổ vũ và cái nguồn lực của tất cả các anh chị trong Zoom của chúng ta. Và em xin giới thiệu, em tên đầy đủ là Nguyễn Thị Ngọc Lành và năm nay em 42 tuổi. Em đang làm tại thị trường Hà Nội và một số tỉnh Tây Bắc ạ. Và năm nay mục tiêu của em rất là lớn là em ngày hôm qua thì cái mục tiêu này có rồi, nhưng mà từ cái sự kiện là Spectacular ngày hôm qua, từ bài học của CC Ấn Độ, và em rất là ấn tượng về cái sự đãi ngộ của chủ tịch. Ngày hôm qua thì rất là biết ơn công ty có một cái phần design cái khu vực của chủ tịch rất là đẹp ạ. Có bao nhiêu anh chị nhìn thấy cái phần ở trên màn hình ạ? Và nó được hiện lên rất là nhiều lần. Em rất là khát khao được ngồi trong cái những cái bàn tròn đó ạ. Đẹp vô cùng anh chị, và ám ảnh đến tối ngày hôm qua mình cứ hiện lên. Thế thì và em năm nay em cũng ra mục tiêu rất là lớn là sẽ hoàn thành thành viên nhóm chủ tịch vào mùng 3 tháng 12 năm 2012 cùng với 5 nhánh Get Team mới ạ, và hoàn thành ngoại hạng vào ngày 31 tháng 7. Và mong các anh chị sẽ cổ vũ và cũng như là nguồn lực hỗ trợ chúng em ạ. Đúng ạ. Em cảm ơn tất cả các anh chị ạ. Hay quá, em chia sẻ em thay đổi gì để đạt được cái điều đấy? Em nhìn thấy chủ tịch này em làm việc 16 tiếng thì với cái mục tiêu lớn như vậy em phải thay đổi rất là nhiều ạ. Nhưng em tin chắc rằng là với câu chuyện 6 tháng đổi 6 pin thì mục tiêu của em cũng chưa lớn lắm so với CC Ấn Độ. Đầu tiên là mình sẽ tập trung vào gia tăng phễu ạ, gia tăng thêm số lượng thành viên trong hệ thống, tập trung vào kỷ luật bản thân ạ, đặc biệt là tập trung vào Flex 45 làm rất là đầy đủ cho đội nhóm của mình. Đồng thời là mình hoàn thành tất cả các mục tiêu cá nhân, làm gương và kỷ luật hơn nữa, và cũng sẽ tối ưu hơn về cái nguyên tắc 80-20 trong làm việc đội nhóm, phát triển hệ thống kinh doanh của mình cũng như là về quản lý thời gian ạ. Và sẽ cần rất là nhiều cái sự hỗ trợ từ chủ tịch đầu nhánh cũng như các anh chị đi trước ạ. Em xin cảm ơn ạ. Học theo chủ tịch tuyên bố mục tiêu đi ạ, để em tiếp thêm sự hào hứng nữa. Rồi, tuyệt vời quá. Chúc mừng Mưu Team Nguyễn Thị Ngọc Lành sẽ hoàn thành chủ tịch vào cuối năm. Rồi, xin phép được chia sẻ một chút với các anh chị ở đây thì bởi vì thấy trầm quá không thấy ai chia sẻ thì tôi cũng xin chia sẻ một chút. Cảm ơn chủ tịch Hương Thủy đã có cái sự chia sẻ rất là năng lượng cho tất cả chúng ta ở đây. Thế và năm nay thì đúng là cái năm mà chúng ta cần phải thay đổi. Sau cái kỳ Spectacular vừa rồi cũng đã rất là truyền cảm hứng cho chúng tôi rất là nhiều đó, và tôi cũng mạnh mẽ đưa ra một cái quyết định năm nay mình cũng phải thay đổi đó, và cam kết cá nhân của mình đó là phải làm việc 16 tiếng một ngày. Hương Thủy nhá, cố gắng kiểm soát nhá, hỗ trợ cổ vũ nhá, 16 tiếng một ngày các anh chị ạ. Chủ tịch phải làm 16 tiếng một ngày, không có lựa chọn nào khác đó. Và năm nay thì sẽ truyền cảm hứng cho toàn bộ đội nhóm cùng nhau mạnh mẽ, cam kết mạnh mẽ năm nay
chúng tôi sẽ cam kết hoàn thành ngoại hạng trong tháng 5 năm 2026, sẽ mạnh mẽ để có thêm được nhiều khách hàng và nhiều thành viên tuyến dưới tầng 1. Cam kết là một tháng 10 khách hàng và 10 thành viên tầng 1 mới. Đó, và năm nay sẽ đặt mục tiêu mình sẽ phải hoàn thành thành viên nhóm chủ tịch 4 kim cương 30k các anh chị ạ. Có thêm 10 ghép team tầng 1 mới. Thì đấy là một số cái chia sẻ thực sự là rất là quyết tâm mạnh mẽ trong năm nay. Quá tuyệt. Chúng ta có thấy tuyệt vời không ạ? Chủ tịch có mục tiêu. Lúc nãy vừa rồi thì Thủy có chia sẻ trong cái nhóm nhỏ của các anh chị ấy là khi mà mới bắt đầu thì mình sẽ có mục tiêu, bởi vì là mình muốn là có cái thu nhập cao, cho nên mình làm việc rất là chăm chỉ và vô cùng là kỷ luật. Nhưng mà khi mình đạt được về cái thu nhập và mình đạt được một cái chất lượng cuộc sống tốt thì nó sẽ rơi vào một cái bẫy, đấy là mình nghĩ là mình quá ổn và quá đủ. Cho nên để một cái người mà quá ổn và quá đủ và có đủ thứ rồi ấy, mà để cho họ tiến lên lại đặt mục tiêu để tiếp tục tiến lên đó, thì nó không phải là dễ dàng khi mà mình ra được mục tiêu. Nhưng mà một lần nữa chúng ta mới thấy là cái sức mạnh của cái sự kiện lớn ấy, nó rất là quan trọng. Nó rất quan trọng, và đó chính là lý do tại sao chúng ta cần phải có được nhiều các thành viên tham gia các cái sự kiện lớn, để giúp nhờ cái sự kiện này chúng ta mới có được những cái quyết định. Và em rất là vui với cái quyết định của anh Chủ tịch Tiến. Chủ tịch Tiến là người đạt được các cái chương trình của các cái chương trình là giám sát viên này, rồi các cái chương trình như Top Vacation, các cái chương trình vacation. Thế thì đối với chúng ta năm nay thì công ty sẽ có một cái chương trình là cho supervisor, giám sát viên xuất sắc. Thì chúng ta cũng nên hướng đến cái việc là đạt chuẩn cả giám sát viên xuất sắc. Để làm gì? Điều đấy có nghĩa là chúng ta sẽ có thêm tầng 1 mới, chúng ta sẽ có thêm giám sát viên mới, chúng ta sẽ có điểm cá nhân cao. Cho nên là khi mà chúng ta có được các cái mục tiêu ấy thì nó mới thúc đẩy chúng ta làm việc. Đấy, thực tế là rất là nhiều người đã ở vị trí rất là cao nhưng mà cũng không quên mất cái mục tiêu về điểm cá nhân. Đấy, như anh Tiến chẳng hạn, như Thủy chẳng hạn, Thủy cũng đạt chuẩn chương trình giám sát viên xuất sắc hàng năm để đi nước ngoài ấy, thì chúng ta ở đây cũng nên đặt những cái mục tiêu như vậy. Bởi vì khi mình có mục tiêu Recording Yes, in Mr. progress. Everybody, Kenneth here and Kai Chen. We are from Malaysia. So for Malaysia. Câu hỏi của chúng tôi ấy, thì là ông vừa mới nói là chúng ta phải để tâm xem là diễn giả họ đang nói gì, họ huấn luyện điều gì. Đối với chúng tôi điều này rất là quan trọng, bởi vì là mục tiêu của tôi bất kể khi nào mà ông hỏi rằng là mình muốn xây dựng bao nhiêu MC speaker trong hệ thống. Hiện tại câu trả lời của tôi là 20, nhưng câu hỏi của tôi đặt cho ông đó là mình có một cái hệ thống, một cái câu quy trình, một cái cấu trúc, một cái kế hoạch nào đó theo từng bước để chúng tôi có thể xây dựng một đội ngũ các MC speaker giỏi, các diễn giả đấy trong hệ thống. Bởi vì là chúng tôi thì là chưa làm bài bản để có thể là xây dựng nhiều hơn nữa các diễn giả và các thành viên có thể là đi thuyết trình và đi huấn luyện ở trong hệ thống. Chắc chắn rồi ạ. Điều tốt nhất, và cái này mình có thể nói thêm với công ty, và các bạn có thể cho tôi biết các bạn nghĩ gì trên cửa sổ trò chuyện về những gì các bạn muốn về khía cạnh này. Đối với tôi thì chúng ta có thể là tổ chức trường hay là chương trình đào tạo một ngày để trở thành MC speaker. Và trong một ngày như thế mình sẽ có những cái nội dung về cách để chúng ta kể câu chuyện này, cách để chúng ta giới thiệu về cơ hội kinh doanh này, giới thiệu để bảo trợ thành viên này, chốt khách hàng, chốt thành viên này, và làm thế nào để bắt đầu tham gia huấn luyện này, các cái chương trình cơ bản để mình trở thành một
diễn giả trên sân khấu, thành một MC, và làm thế nào để huấn luyện về kỹ năng, làm thế nào để dạy cho thành viên về kỹ năng để họ trở thành những người hoạt động chuyên nghiệp, và làm thế nào để có một bài trình bày mà trở thành dấu ấn và sẽ khiến mình nổi tiếng. Vâng ạ, điều mà tôi có thể nói với các bạn là thế này. Herbalife rất là giống với cái hoạt động kinh doanh mà trước đây tôi bắt đầu làm. Đây là điều mà Herbalife còn nhưng mà trong ngành này không còn nữa. Đó là cứ buổi sáng thứ Bảy, cứ tối thứ Năm, tối thứ Sáu lại có một buổi một buổi hôm giới thiệu về cơ hội kinh doanh. Sau đó là chương trình huấn luyện để cho người bắt đầu kinh doanh, và chương trình này mình lặp lại ở tất cả các cái thành phố. Thì các bạn có biết không, khi mình làm như thế, mình sẽ rèn giũa cái kỹ năng về kể câu chuyện, về giới thiệu về sản phẩm, về cơ hội kinh doanh chỉ trong 60 giây hay là ít hơn. Mình có thể là học cách để giới thiệu, mình học cách để mình giới thiệu về sản phẩm, về cơ hội kinh doanh. Mình có thể là nghe về kế hoạch phát triển này, rồi là về tầm nhìn, về tương lai, về chiến lược của công ty. Và mình sẽ học về tất cả những cái nội dung này, cách mình giới thiệu về các cái nội dung đó và huấn luyện về các cái nội dung đó. Thì bây giờ mình có Zoom, mình không huấn luyện đủ cho nhiều người về các cái kỹ năng trình bày, chỉ có vài người đi trình bày thôi. Và lúc nào chờ trên Zoom cũng chỉ có bằng đấy người trình bày thuyết trình, nên là đây sẽ có một cái chương trình huấn luyện cho và đào tạo MC speaker, đào tạo diễn giả. Tôi cũng mất cả ngày đấy để có thể dạy các bạn làm thế nào để xuất hiện với cái diện mạo gì này, mình phải tương tác bằng ánh mắt như thế nào này, ngôn ngữ cơ thể như thế nào, tay chân như thế nào, giọng nói như thế nào, và nhấn nhá như thế nào trong khi trình bày, dừng lại ở đâu và nhấn nhá bằng một chút cái khiếu hài hước, những cái câu chuyện vui như thế nào. Thì chắc là mình sẽ cần phải có một ngày để huấn luyện về các cái kỹ năng này, kỹ năng để trở thành diễn giả, thành MC. Vâng ạ. Thì đây là một chương trình huấn luyện cả ngày nhá. Chương trình huấn luyện cả ngày mới đi hết được các cái nội dung cần thiết để đào tạo, để xây dựng ra các MC speaker, các diễn giả cho chúng ta, để từ đó các bạn có thể là dạy lại cho hệ thống của mình để nhân rộng số lượng các thành viên có thể đi thuyết trình, có thể đi giới thiệu, có thể là trở thành diễn giả ở trên sân khấu. Mình có thể có gọi là một ngày đào tạo diễn giả và MC, và sau đó mình sẽ đưa về hệ thống để mình huấn luyện và mình luyện tập với nhau. Sau cùng thì là sau một vài tháng nữa thì là hệ thống của mình sẽ tự tin hơn, sẽ xuất hiện nhiều nhân tố trở thành các cái diễn giả MC tiềm năng hơn. Hy vọng đã trả lời câu hỏi của bạn. Xin mời thành viên tiếp theo muốn đặt câu hỏi ạ. Xin chào ạ. Xin chào anh chị nào muốn đặt câu hỏi, giơ tay ạ. Xin mời bật microphone. Đây rồi ạ. 好，非常之好。頭先非常之好。頭先 Eric Roberts 講咗一個問題，就係點樣去 train the trainer。我啱啱想問一樣就係點樣可以邀請一啲好內向 Chưa có tiếng phiên dịch, anh chị chờ chút ạ. 去成為一個嘅 train。 Vâng, câu hỏi của tôi là 因為我好明白到，即係如果能夠佢能夠 làm thế nào để khuyến khích 複製到，同埋呢一樣 các thành viên mà họ hướng nội á, hướng nội vẫn có thể trở thành diễn giả, thành MC. 分享者咧，點解？ Chúng tôi trong hệ thống có những người rất là hướng nội. Làm thế nào để khuyến khích họ trở thành diễn giả và MC trên sân khấu? Các bạn có biết điều điên rồ là gì không? Tôi cũng là người hướng nội. Các bạn có biết tại sao tôi lại quyết định học trở thành diễn giả, trở thành giảng viên không? Thành huấn luyện viên không? Bởi vì là tôi thấy tất cả những người mà đi huấn luyện, đi dạy ấy, họ kiếm được rất là nhiều tiền. Họ rất là giàu có. Các bạn có biết điều gì điên rồ nữa không? Các bạn có biết diễn viên nào hay là những người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn như là ca sĩ, diễn viên, vân vân, tất cả hầu hết là đều là người hướng nội đấy ạ. Họ là người hướng nội. Vậy thì tại sao họ lại đi trở thành những người của công chúng?
Tôi có thể là học các câu, tôi chuẩn bị sẵn kịch bản, tôi học cách nói, tôi học cách là làm theo ai đó. Nếu các bạn nhìn thấy các bài trình bày trước đây của tôi có thể chia sẻ với các bài trình bày trước đây của tôi đơn giản chỉ là những lời mà Jim Rohn nói thôi. Hết chuyện này đến chuyện khác, hết điểm này đến điểm khác, chỉ xoay quanh những gì mà Jim Rohn nói thôi. Tất cả những gì mà tôi làm đó là học theo Jim Rohn và Gus Brown, và sau đó thì tôi học hỏi từ những người khác, lượm lặt khắp nơi, và sau đó tôi tìm ra cái phong cách riêng cho mình. Nhưng mà mất một chút thời gian để tôi tìm ra được cái phong cách riêng cho mình. Tôi học cách nói những gì mà người ta nói nhưng mà theo cách của mình. Tôi có thể làm điều đó. Và các bạn biết không, để thực hiện một bài trình bày, bạn không cần phải là người hướng ngoại đâu. Để thành diễn giả, bạn không cần phải là người hướng ngoại, bạn chỉ cần học cái kịch bản, nhớ những gì mình muốn nói và nói theo cách của mình thôi. Và tôi hiểu ra rằng là tôi dùng ngôn ngữ của Jim Rohn thì tôi có thể có kết quả rất là tốt. Nếu mà tôi dùng dùng ngôn ngữ của những thành viên hàng đầu thì tôi sẽ có kết quả tốt. Có số người nói với tôi rằng là các bạn thấy cái cây viết này không ạ? Họ vẽ những cái biểu đồ lên sân khấu, lên trên bảng. Cái người mà cầm cái bảng, cái bút này, họ kiếm ra tiền đấy. Họ là những người kiếm ra tiền và họ là những người có thu nhập. Vâng ạ, chính những người đi dạy này là những người kiếm ra tiền. Vâng ạ, rất là nhiều người được mời làm diễn giả ở các cái công ty, họ là chính là những người kiếm ra tiền đấy, thu nhập của họ rất là khủng. Tôi mới hiểu ra điều đó. Lúc đầu thì tôi cũng thấy khủng khiếp lắm. Tôi có bài thuyết trình đầu tiên thì là hồn một nơi, người một nẻo, tôi là hồn bay phách lạc, chẳng hiểu gì, chuyện gì đang xảy ra nữa, run rẩy, không biết phải nói gì, quên hết bởi vì là hồn bay phách lạc, bởi vì hồi hộp quá. Và sau đó, sau khi tôi nghe người ta dẫn chương trình nói rằng là hãy dành một tràng pháo tay thật lớn cho diễn giả, tôi lên và run rẩy và mồ hôi mướt mát, và hôm đấy chỉ có lên trình bày về sản phẩm thôi mà đã run như thế rồi. Và các bạn biết không, tôi nghĩ là mình muốn giỏi lên thì phải làm đi làm lại thôi, tôi không thể bỏ cuộc được, và tôi học thuộc kịch bản như là một diễn viên vậy. Và bây giờ tôi đã trở thành doanh nhân đấy ạ, từ những cái bước đi như vậy, bằng cách là học cách kể câu chuyện của mình. Vâng ạ, tôi phải nói với các bạn nhé, giảng viên giỏi nhất và những người diễn giả, những MC giỏi nhất chính là những người mà có thu nhập cao nhất. Thực tế là như thế, các bạn phải học ăn nói, học giao tiếp, học làm diễn giả thì các bạn mới có thu nhập cao được, các bạn mới thành công được. Các bạn hãy viết lên số 3 nếu mà các bạn rất là ngại. Và tất cả những người thành công, diễn giả thành công đều là người hướng nội đấy ạ. Vâng ạ, các bạn học cái bài kịch bản, thuộc kịch bản của mình, và thuộc kịch bản thôi đã giúp mình tự tin rồi. Và các bạn biết không, bạn đã bao giờ gặp Jim Rohn chưa? Có ai gặp Jim Rohn rồi thì viết số 1 lên cửa sổ trò chuyện. Các bạn đã từng gặp ngài Jim Rohn chưa? Viết số 1 lên ạ. Không ạ, chưa bao giờ gặp ạ. Một số bạn thì gặp rồi đúng không? Bạn đã bao giờ đi ăn tối với Jim Rohn chưa? Được tham gia bữa tối với Jim Rohn chưa? Vâng ạ, Jim Rohn, nếu mà bạn ở bên ông Ý, bạn sẽ thấy ông ấy là người rất là ít nói. Bạn nếu mà tham gia bữa tối ấy, thì ông không phải là người lúc nào cũng nói đâu, lúc nào cũng rất là lặng lẽ, rất là hướng nội và rất là kín đáo. Vâng ạ, chứ không phải là người hướng ngoại và nói nhiều đâu. Jim Rohn là như vậy mà ông ấy đi dạy, ông ấy là người diễn giả truyền cảm hứng đúng không ạ? Nhưng mà là người hướng nội và ngoài đời rất ít nói. Vâng ạ, các bạn sẽ thấy điều này rất đúng sau khi các bạn chính mình thử làm và nỗ lực trở thành diễn giả. Vâng ạ, câu hỏi tiếp theo xin mời. Dạ, xin chào ngài Eric. Tôi là Giang đến từ Việt Nam. Hiện nay tôi là vị trí thành viên nhóm chủ tịch 15K. Tôi đang có 8 tab team tầng 1, trong đó 2 người là thành viên nhóm triệu phú, 2 người là Get 2500 và 4 người là Get Team. Thì tôi muốn hỏi cái kinh nghiệm của ngài là tôi muốn tìm ra 2 trong số 8 người này để phát triển trở thành kim cương trong tương lai. Thì ngài có thể giúp cho tôi có một bộ những cái gợi ý, những cái tiêu chí để mình lựa chọn được không ạ? Xin cảm ơn.
Well, you obviously you want to give them all a chance. Rõ ràng là mình sẽ cho họ cả 8 người này cơ hội. Yes. Mình phải cho cả 8 người này cơ hội. Nhưng mà nếu mà tôi tìm kiếm một nhân tố nào đó, tôi sẽ tìm dựa trên 3 tiêu chí chung nhá. Trước khi mình dành thời gian cá nhân cho họ, thứ nhất họ phải sẵn sàng này, họ phải cầu thị và họ phải khao khát thành công. Hiện nay rất là nhiều người ở cái vị trí như vậy, top team ấy, họ đều rất là sẵn lòng, rất là cầu thị, rất là khao khát thành công. Một số người thì ngược lại họ không ở vùng an toàn rồi và họ và họ không muốn cố thêm và họ có cái tôi rất là cao, rất là khó huấn luyện họ. Nhưng mà có một cái thuộc tính, có một cái phẩm chất mà tôi sẽ tìm kiếm nhé. Đó là người mà không bao giờ hài lòng với thành công. Đạt được 1 muốn đạt được 2. Nếu mà tôi nhìn vào các huyền thoại ở ngành này ấy, thì cái phẩm chất hàng đầu đó là không bao giờ hài lòng với thành công đã đạt được, không bao giờ hài lòng với thành công đã đạt được, không bao giờ, bất kể là thành công đó là gì, được thành công này sẽ tìm kiếm đến những thành công mới, được thành công này, kết quả này sẽ tìm đến những cái kết quả cao hơn, và không bao giờ hài lòng với cái vị trí hiện tại, không bao giờ hài lòng với doanh số, với đội nhóm, với sự tăng trưởng, với tốc độ phát triển, không bao giờ hài lòng với bất kể điều gì cả. Thì mình hãy cẩn thận với những người mà họ ngủ quên trên chiến thắng, họ cảm thấy là thoải mái quá sớm và họ bị hạn chế bởi chính cái cảm giác thoải mái đó, và điều đó sẽ hạn chế những cái mục tiêu tiếp theo của họ. Đối với tôi, nếu mà tôi là anh Trường Giang thì tôi sẽ cho cả 8 người cơ hội. Tôi sẽ nói với họ là bạn sẽ thành viên nhóm chủ tịch, nhưng mà tìm ra những người mà khát khao như thế. Đấy có phải là mục tiêu cho anh không? Nếu mà họ nói rằng là không biết, nghe trở thành chủ tịch có vẻ sợ lắm, biết tôi có đạt được hay không, và họ lưỡng lự, họ không chắc. Nếu mà mình phải thuyết phục họ thành chủ tịch ấy, thì chứng tỏ rằng là mình sẽ gặp rất là nhiều khó khăn với họ. Bản thân họ phải khao khát đã, bản thân họ phải là người khao khát hơn ai hết việc đạt được chủ tịch. Nên là chúng ta đừng tìm cách để thuyết phục họ, hãy cho họ thấy tầm nhìn thôi và xem là họ khát khao đến đâu, họ đi nhanh đến đâu, họ sẵn sàng cam kết đến đâu, họ sẵn sàng đi ở tốc độ nào. Và thực sự mình phải cẩn thận với những người mà họ ngủ quên trên chiến thắng. Bởi vì là bất kể ai trong đội nhóm của mình mà ngủ quên trên chiến thắng ở một cái vị trí chưa cao thì đấy là một cái đầu tư thời gian lãng phí của bạn. Vẫn yêu mến họ, vẫn ở bên họ, họ vẫn quan trọng với mình, nhưng mà họ không phải là một cái đầu tư hiệu quả nhất về thời gian và công sức của mình. Cái đầu tư hiệu quả nhất ấy đó là phải vào ai đó mà không bao giờ hài lòng với kết quả đã đạt được, người mà luôn luôn tham vọng, luôn luôn đề ra những cái mục tiêu mới, luôn luôn đề ra những cái đỉnh cao mới để vươn tới. Vâng ạ. Quan trọng là họ đạt được rồi và họ đặt câu hỏi là tiếp theo sẽ là gì. Họ phải có một cái mục đích mạnh mẽ như vậy. Như vậy đã trả lời câu hỏi của anh chưa ạ? Yes. Vâng, cảm ơn anh. Thank you, Eric. Vâng, không có gì. Xin dành thời gian cho một câu hỏi nữa. Vâng ạ, hẹn gặp lại anh ở Vienna chắc chắn rồi, cảm ơn anh. Xin một câu hỏi nữa. Tôi cũng muốn ở đây để trả lời các bạn cả ngày cũng được, thế nhưng mà chúng ta phải dừng sớm thôi, nên là chúng ta có một thời gian cho một câu hỏi nữa. Xin chào Eric Worry, anh có khỏe không? Ở Đài Loan, tôi cũng có hợp tác với cả một bên có 800 khách hàng. Tôi cũng đã có 6 tầng trong một tháng, bảo trợ được 6 tầng trong một tháng, 6 nhánh trong một tháng. Và cái đối tác này của tôi cũng hoạt động kinh doanh. Và họ cũng đang phát triển đội nhóm của họ. Họ có mặt ở Hồng Kông, ở Đài Loan. Và chúng tôi đi sang Đài Loan. Chúng tôi có 3 nhóm dinh dưỡng ở tầng 1. Vâng ạ, chúng tôi phải chăm sóc tất cả các cái nhánh này. Như ông đã nói, chúng tôi muốn tìm ra những cái nhân tố tiềm năng để dành nhiều thời gian hơn cho họ. Họ cần phải sẵn sàng, sẵn lòng, họ cần phải cầu thị và họ cần phải khát khao chiến thắng. 3 tầng này của chúng tôi ở Hồng Kông ấy, họ giống như là những đứa trẻ ấy, cần phải nuôi dưỡng ấy, họ chưa thực sự là khát khao thành công. Nhưng mà làm việc này ấy cũng rất là mệt mỏi.
Nửa thời gian của chúng tôi, chỉ có 2 người chúng tôi thôi. Chúng tôi đã đi phải ra nước ngoài nửa tháng. Mỗi tháng chúng tôi đi ra nước ngoài 15 ngày rồi, thì làm thế nào để nuôi dưỡng cho các cái tầng này? Vâng ạ. Bạn có thể là dành 8 ngày trung bình một tháng, 15 ngày hoặc hơn nữa nếu mà mình thấy họ có tiềm năng và họ có thể phát triển hơn. Không sao cả, mình dành nhiều thời gian cho những người có tiềm năng cũng rất là tốt, rất là hiệu quả. Đấy là một cách mà đầu tư nguồn lực, thời gian, công sức rất là tốt. Nhưng mà chính mình cũng phải tự tay sắn tay làm việc, không có gì là sai cả, không có vấn đề gì ở đây cả. Nhiều khi mình giới thiệu họ đến Herbalife nhiều người thì là họ cần mình cầm tay chỉ việc trực tiếp. Vậy thì điều tôi sẽ làm là gì? Nếu mà tôi là bạn, tôi sẽ tiếp cận với những người mà họ biết ấy, theo 2 cách khác nhau. Tôi sẽ đến gặp họ và nói rằng là tôi đang tìm kiếm 2 kiểu người, 2 kiểu thành viên. Một là những người muốn giảm cân và kiếm thêm thu nhập và có sức khỏe tốt hơn. Kiểu người thứ hai là tôi tìm kiếm những người muốn thành lãnh đạo. Bởi vì là tôi không thể quản lý và xoay sở làm tất cả mọi việc. Tôi cũng chỉ có thời gian giới hạn, các mối quan hệ có hạn mà thôi, mạng lưới có hạn mà thôi. Nên là tôi tìm kiếm ai đó sẵn sàng trở thành lãnh đạo và giúp tôi quản lý cái việc này. Tôi không biết là anh có quan tâm hay không, nhưng mà nếu mà anh quan tâm thì là anh sẽ tham gia hệ thống này. Và những người mà đứng lên làm lãnh đạo ấy thì là những người mà sau cùng sẽ có thành công trong kinh doanh nhất từ việc là tận dụng các mối quan hệ. Vậy thì anh muốn trở thành ai? Kiếm thêm một vài chục, một vài trăm đô, hay là phát triển thành lãnh đạo để có thể là giúp chúng tôi quản lý hệ thống, quản lý thị trường. Bởi vì là tôi không làm được thì mình sẽ cho họ thấy 2 cái lựa chọn như vậy. Một số người họ nói rằng là tôi không chỉ là có khách hàng thành viên tiềm năng đâu, mà tôi cũng có thể là trở thành một người quan trọng cho tuyến trên này của tôi và sẽ giúp như là một cánh tay kéo dài cho anh ý để nhân rộng và mở rộng hệ thống để sau cùng cũng có được kết quả kinh doanh cho tôi. Mình có thể là có 5 đến 10 người, họ tự gọi họ là lãnh đạo. Thế nhưng mà khi mà nhìn vào danh sách khách hàng thành viên tiềm năng ấy, những người mà làm việc nhiều nhất không phải là những người mà ngồi lại không làm gì đâu. Những người làm nhiều nhất ấy là những người mà chuyển đổi những cái khách hàng thành viên tiềm năng đó. Và mình có thể nói với họ là chúng ta có 10 lãnh đạo như thế này trong hệ thống. Chúng ta sẽ xem là ai làm được nhiều nhất nếu mà không có sự dìu dắt của chính chúng ta. Không có sự cầm tay chỉ việc của chính chúng ta, xem ai làm tốt nhất thì người đó sẽ là lãnh đạo. Thì đấy là cách mà tôi tạo ra các lãnh đạo. Tôi tạo ra lãnh đạo ở dưới cái người đó, ở trong hệ thống tuyến dưới của người đó để họ có thể tự xoay sở công việc của riêng mình, họ độc lập. Mình thấy có một thành viên rất là giỏi, rất là quan trọng trong hệ thống và nhưng mà mình không thể nào mà có 3 đầu 6 tay để hỗ trợ trực tiếp cho tất cả mọi người được. Nên là phải giúp cho họ thật là độc lập, thật là tự lập để mình có thể nhân rộng. Vâng ạ, tất cả là xoay quanh là chúng ta có thể tạo ra các lãnh đạo hay không. Sau cùng nếu chúng ta có lãnh đạo là những người mà hoạt động tự lập, không cần phải lúc nào mình cũng phải có mặt ở đó. Không phải là mình hay là sản phẩm, quan trọng là mình có những lãnh đạo như thế nào trong hệ thống. Đấy là điều quan trọng nhất, được không ạ? Các bạn ơi, chúng ta quá mất 4 phút rồi. Tôi cảm ơn các bạn rất nhiều, nhưng chúng ta phải tôn trọng thời gian của mọi người. Ước gì tôi có thời gian để trả lời tất cả câu hỏi của các bạn. Thế nhưng mà hy vọng là trong các sự kiện tương lai chúng ta có thể dành nhiều thời gian hơn. Các bạn mới đến Viên để tham dự Honors á, thì là chúng ta sẽ có một sự kiện đặc biệt và gặp nhau ở đó nữa. Rất là nóng lòng gặp các bạn ở ngày lãnh đạo một ngày sau khi Honors kết thúc. Hy vọng là các bạn nhận được giá trị từ buổi ngày hôm nay. Hy vọng là các bạn đã sẵn sàng cho năm 2026 trở thành một năm đột phá, năm tuyệt vời nhất cho tất cả các bạn. Chúng ta hãy cùng làm việc để đưa APEC thành thị trường số 1 vô đối thủ, vô địch trên toàn thế giới. Từ giờ đến cuối năm 2026, chắc chắn chúng ta sẽ ngồi lại và nhìn thấy kết quả đó. Các bạn hãy viết lên cửa sổ trò chuyện nếu mà các bạn đã sẵn sàng. Tôi yêu tất cả các bạn và chúc các bạn một ngày tốt lành và hẹn gặp lại các bạn sớm. Xin cảm ơn. Wow, 真係好開心啊！得到 Eric 嘅呢個幾小時。Rất là tuyệt vời, tôi rất là vinh hạnh
được tham gia buổi huấn luyện 1 giờ với Eric thật là nhiều giá trị, thưa các anh chị và các bạn. Vâng ạ, chúng ta chỉ còn một vài phút tới nữa thôi. Tôi sẽ xin giới thiệu với các bạn một điều mang đến rất là nhiều giá trị và rất là quan trọng ở đây. Đó là thông qua trong cả chương trình lãnh đạo này, mỗi lần mà Eric huấn luyện cho chúng ta, tôi đều có thể mở mang tư duy, mở mang tầm nhìn rất là nhiều. Chúng ta có thể là trở thành các diễn giả giỏi hơn, ai cũng có thể rèn luyện cái kỹ năng đấy cả. Tôi rất là nóng lòng được chờ đón được gặp Eric ở Vienna. Còn đây là bài tập tới cho chúng ta. Bài tập hay là nhiệm vụ này sẽ là gì, chúng ta cùng xem nhé. Có 3 nhiệm vụ, 3 bài tập. Vâng ạ, từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 30 tháng 4 có rất là nhiều thời gian. Nhiệm vụ thứ nhất của chúng ta là gì? Hãy đưa ra một cái mục tiêu cụ thể về kết quả kinh doanh của cá nhân cho 90 ngày tới. Nó phải rất là rõ ràng nhé. Còn nhiệm vụ thứ hai, đó là trong 2 tháng này chúng ta ít nhất cần phải bảo trợ thêm 4 tầng 1. Có 2.500 điểm từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 30 tháng 4. Và nhiệm vụ thứ 3 ở đây đó là phải phát triển ít nhất là một hệ thống giám sát viên mới. Các bạn đừng quên nhé, thời hạn là ngày 30 tháng 4 cho 3 cái mục tiêu này. Tiếp theo là gì? Slide tiếp theo. Ở APEC thì đối với cái chương trình DDM thì mỗi quốc gia đều có một đội trưởng. Đây là một vinh hạnh rất là lớn với chúng ta, các đội trưởng DDM ở APEC. Đội trưởng của cả APEC là Queenie, là tuyến trên của tôi. Và chị dẫn dắt hơn 10 quốc gia ở APEC, chị là đội trưởng của cả APEC và tôi rất là vinh hạnh được là đội trưởng của Hồng Kông và Macau. Các bạn nhìn xem đội trưởng của quốc gia mình là ai nhé. Dành cho họ một tràng pháo tay thật là lớn. Đây chính là những lãnh đạo rất là tuyệt vời của các thị trường của chúng ta. Xin mời slide tiếp theo. Tiếp theo sẽ là gì ạ? Điều quan trọng nhất đó là ở slide tiếp theo. Chúng ta cần phải thực hiện được 10+2 để hoàn thành HPL. Lần này thì dễ hơn một chút đối với các quốc gia mà có chương trình khách hàng thân thiết. Thì chúng ta có thể 5 thành viên và 5 khách hàng thân thiết để đạt được 10+2 rồi. Chắc là mong tất cả các bạn đừng có hoàn thành một lần. Các bạn có thể làm 10+2 và các bạn có thể làm 20+4. Không có giới hạn nào hết. Rất là nhiều người hỏi tôi rằng là bạn đã kinh doanh Herbalife được 29 năm, làm thế nào mà bạn có những cái động lực lớn để hoàn thành cái chương trình này vậy? Tôi xin có một bí kíp thế này để chia sẻ với các bạn. Các bạn đừng quên các con số nhé. Tôi sẽ tiết lộ với các bạn tôi đã đạt được những gì. Bởi vì là tôi học hỏi từ những cái tiêu chuẩn cao nhất, những cái lãnh đạo hàng đầu như là Mark Hughes. Mark Hughes trong 6 tháng, anh ấy bảo trợ 196 thành viên tầng 1 và 16 giám sát viên. Trong có 6 tháng thôi ạ. Trong có 6 tháng thôi, 169 thành viên và 16 giám sát viên. Mỗi tháng anh ấy đều có thành viên mới. Đấy là chuẩn của Mark Hughes đấy. Đấy là cái chuẩn mà tôi đang hướng đến và điều đấy làm tôi rất là hứng thú. Tầng 1 của tôi, khi mà tôi mới tham gia Herbalife trong 4 năm đầu thì tôi có 100 tầng 1, giám sát viên tầng 1. Nói cách khác, tôi đang mỗi tháng làm được 10+2 và trong 4 năm tôi đã hoàn thành thành viên nhóm chủ tịch. Nếu các bạn muốn hoàn thành thành viên nhóm chủ tịch trong 4 năm thì tôi thử thách tất cả các bạn hãy làm được 10+2 mỗi tháng. Không khó đâu, nhiều đấy, thế nhưng mà không khó, không phải là không làm được. Mỗi quý chúng ta hãy hoàn thành 10+2 và mỗi quý tôi sẽ có tôi 60 tuổi và tôi đã kinh doanh Herbalife 29 năm rồi. Nếu mà tôi làm được thì các bạn đều có thể làm được. Xin mời slide tiếp theo. Sao tôi lại hứng thú như thế này đúng không ạ? Lý do mà tôi rất là hứng thú, tôi xin được kể với các bạn thế này bởi vì là một sự kiện rất là quan trọng, đó là Royalty University tháng 10. Và các bạn có thể thấy yêu cầu đạt chuẩn đối với chương trình này là gì? Cuối tháng 9 là hết kỳ đạt chuẩn rồi. Chúng ta có thể là làm 10+2 trong quý này. Chúng ta có thể tính toán tháng 9 chúng ta
thì chúng ta sẽ làm được gì? Chuyện gì xảy ra nếu mà chúng ta đạt chuẩn được ạ? Chúng ta có thể là đạt chuẩn VIP và chúng ta được trải nghiệm những người đạt chuẩn VIP ở sự kiện. Nếu mà chúng ta có 30+6, chúng ta có 6 giám sát viên tầng 1, chúng ta phát triển được thì chúng ta là mức Platinum, bởi vì chúng ta có 5 giám sát viên tầng 1 đấy. Thì chúng ta dần dần đấy, chúng ta có thể có 20+4 thì là ít nhất là mình đạt được cái mức vàng hay là mức bạc. Chúng ta hãy cùng nhau làm việc thật là chăm chỉ. Tức là 5 giám sát viên tầng 1 thì là Platinum, 4 giám sát viên tầng 1 là vàng, còn 3 giám sát viên tầng 1 là bạc. Chúng ta hãy cùng với nhau đạt chuẩn nhé. Tất cả những cái đặc quyền này, chúng ta xin mời slide tiếp theo. Sự kiện tiếp theo của chúng ta cũng ở trên Zoom. Và các bạn hãy dành thời gian vào ngày 12 tháng 5 cùng giờ. Tiếp theo ạ. Vâng, các bạn hãy chụp hình lại cái mã QR này và các bạn giúp công ty hoàn thành phiếu bằng hỏi để khảo sát chất lượng sự kiện để lần tới chúng ta sẽ có một sự kiện tốt hơn. Vâng ạ, hẹn gặp lại các bạn trong sự kiện tới. Cảm ơn và xin chào tạm biệt.